Người đàn ông vì một bãi phân của chim, ngoài ý muốn rơi từ trên tầng đỉnh xuống, mạng nhỏ sắp không giữ được rồi, vẫn còn có thể ngắm gái, lập tức rơi xuống bể bơi. Vốn nghĩ rằng may mắn giữ được mạng, lại không ngờ đầu đập xuống đáy hồ. Đến lúc sắp chết anh vẫn nghĩ, nhiều em gái xinh đẹp như vậy còn chưa từng gặp, làm sao đã chết ở đây rồi. Đột nhiên trong nước xuất hiện một cô gái mặc cổ trang, bắt được anh là hôn anh. Chết dưới hoa mẫu đơn làm quỷ vẫn phong lưu, lần này cũng không lỗ. Đợi đến lúc người đàn ông tỉnh lại, trên mặt đã đắp vải trắng rồi. Đây là bệnh viện táng tận lương tâm nào? Người còn chưa lạnh hẳn đã đẩy vào phòng sắc rồi. Đứng dậy nhìn bốn phía, bản thân đang ở trong căn phòng của thiếu nữ cổ đại, dùng tay chọc một lỗ trên cửa sổ, nhìn ra bên ngoài còn có một người phụ nữ mặc cổ trang. Người đàn ông đứng dậy muốn hoạt động gân cốt, lại phát hiện của quý giá của mình biến mất rồi, mà cả cơ ngực cũng bị bung ra. Quả nhiên là lâu quá chưa vận động rồi. Người đàn ông nhìn tay nhìn chân, nhìn thế nào cũng không đúng lắm. Vì vậy anh đi vào trong phòng, tìm một tấm gương, thì phát hiện mình đã biến thành phụ nữ rồi. Anh khó có thể tin đây là thật, nhưng sau mấy lần thử, người trong gương vẫn không thay đổi. Hiểu rồi, đây nhất định là đang mơ. Không hổ là mình, đến phụ nữ mơ thấy trong mơ cũng xinh đẹp như vậy. Chẳng qua người phụ này có chút quen mắt, đây không phải người phụ nữ vừa cứu anh ở trong nước sao? Lúc này một cô gái xông vào trong phòng, giơ tay ra để anh nằm trong lòng. Đây mới là giấc mơ nên mơ nhất. Đột nhiên trong miệng truyền đến vị đắng. Đây là thứ quỷ gì? Làm sao lại khó uống như vậy? Nhưng mơ thì có vị giác chân thực như vậy sao? Anh đi ra khỏi phòng quan sát bốn phía, vậy mà phát hiện trên hành lang có một hàng người đang quỳ, cẩn thận vô cùng đi từ giữa ra, nhưng vẫn bị mọi người phát hiện. Trong lòng người đàn ông hét lớn không tốt, xoay người nhấc chân là chạy, nhưng nhóm người này không tha cho, luôn đuổi theo phía sau, còn liên tục gọi anh là nương nương. Anh chạy ở phía trước, người đuổi ở phía sau, không dễ dàng chạy ra ngoài. Xung quanh vậy mà toàn là cung điện, đây là làm gì? Quay phim cổ trang sao? Anh đột nhiên dừng chân lại, những người phía sau lại đâm vào nhau. Lúc này anh mới nhận ra một vấn đề nghiêm trọng nhất, vừa ngủ một giấc, bảo bối biến mất rồi. Bảo bối của tôi đâu? Eyo có thể thống gì? Người đàn ông vô cùng kinh sợ. Tôi mới ngủ một giấc mà các người đã thiến tôi rồi. Các người vì sao lại tàn nhẫn như vậy? Nhưng nhìn thấy đoàn người đều mặc cổ trang, người đàn ông lúc này mới nhận ra, anh vậy mà xuyên không rồi. Lúc này anh run bần bật, cảm thấy rất bế tắc. Thông qua nha hoàn của mình, anh biết được chủ nhân của thân thể là do vô ý rơi xuống hồ mới hôn mê bất tỉnh. Vì vậy anh đưa một đoàn người đi đến bên hồ, nhân lúc không ai chú ý thì bỏ chạy. Không có sự ngăn cản của bảo bối, anh chạy rất nhanh, để đám công nhân ở rất xa. Cuối cùng chạy đến bên hồ, vừa nhảy đã cao 3 mét, trên mặt đều là niềm hy vọng về cuộc sống tươi đẹp. Các em gái xinh đẹp, anh đây về rồi đây. Nhưng sau đó anh đã ngã như chó, làm cho cung nữ sợ luôn miệng gọi nương nương. Trong hồ vậy mà không có chút nước nào, chỉ có bùn đất. Anh bây giờ giống như một con husky, vừa nghịch bùn xong, oán giận vì sao trong hồ không có nước. Mama giải thích, để phòng ngừa anh lại rơi xuống hồ một lần nữa, mới rút cạn nước trong hồ. Bà nói thật kịp thời, nghe nhóm người này mở miệng đều gọi nương nương. Anh cạn lời, anh không muốn làm mama nam. Vì vậy mama đi lên phía trước, nói cho anh biết thân phận của chủ nhân. Vậy mà lại là vợ chưa qua cửa của vua. Lần này làm anh mơ hồ luôn rồi. Xuyên không chỉ làm mất bảo bối, còn phải làm vợ người khác. Mà phu quân tương lai của anh đang yên tĩnh ngồi trong đình đọc sách, tất nhiên không biết vương hậu của anh ta đã biến thành một người đàn ông. Người đàn ông này là đương kim vương thượng, đang vô cùng nghiêm chỉnh đọc sách cần che nội dung. Lão thái giám thấy anh ta xem quá mệt tổn hại long thể, lập tức quan tâm nói: bệ hạ, người đã xem sách hơn 1 tiếng rồi, nô tài rất lo lắng cho long thể của người. Vương thượng vô cùng bất mãn, có chuyện gì còn quan trọng hơn học hành chứ? Tuy đọc sách rất mệt, nhưng thân là vua của một nước, chịu khổ một chút thì làm sao? Lúc này vương hậu cả người dính đầy bùn chạy đến, làm cho vương thượng không còn tâm tư đọc sách nữa. Vương hậu trực tiếp đi vào chuyện chính, muốn vương thượng đổ đầy nước vào trong hồ. Nhưng rút nước là mệnh lệnh của thái hoàng thái hậu. Tuy anh ta là vương thượng, nhưng cũng là một đứa cháu ngoan. Vương hậu cảm thấy mình bị trêu đùa, giơ tay tát cho anh ta một cái, thật mất lịch sử. Nói chuyện với người đẹp làm sao luôn che mũi chứ? Vương thượng do dự đặt cánh tay xuống. Ái phi thật sự là tính cách sảng khoái trực tiếp. Lúc này vương hậu nhìn thấy Cửu Âm chân kinh trên bàn, lại có hứng thú muốn mở nó ra. Vương thượng giữ lại, đây đều là điểm kiến thức, làm sao lại tùy tiện chia sẻ chứ? Vương hậu không phục, vương thượng cũng không cam tâm tỏ ra yếu đuối. Từ cổ đến nay, thê tử phải phục tùng trượng phu, chẳng lẽ hiện tại là thời đại Triều Tiên sao? Đúng thật là thời đại Triều Tiên. Anh là quốc vương à? Quả nhân chính là quốc vương. Vương hậu giả vờ buông lỏng tay, xoay người muốn rời đi. Vương thượng vừa mới đứng dậy, một tay bắt lấy sách, trong lúc tranh đoạt sách bị ném lên trời. Vương hậu ngẩng đầu lên định nghiên cứu sâu hơn, lại bị vương thượng kéo trở về. Mắt thấy sách rơi vào trong nước, lúc này vương thượng mới thở ra một hơi, ngồi lên kiệu chuẩn bị lên triều. Vương hậu đã chạy lên, vương thượng chán ghét đẩy cô xuống. Cô ở đâu thì về đó đi, ở thế giới lạ mặt này, bất cứ chỗ nào cũng chứa đầy nguy cơ. Vương hậu rốt cuộc phải làm thế nào mới có thể quay về hiện đại? Vương hậu cao cao tại thượng, vậy mà chôn mặt vào bồn rửa chân, cho dù cung nữ kéo như thế nào, cô chính là không chịu ra. Vừa nháy mắt đã có 10 mấy cung nữ, lại đều không ngăn được. Cô muốn nhét đầu vào trong bể cá. Vương hậu rốt cuộc vì sao lại làm như vậy?
Hóa ra cô rơi vào nước nên xuyên không đến cổ đại. Vì vậy cô nghĩ rằng chỉ cần ngâm trong nước thì nhất định sẽ được về nhà. Nhưng rất rõ ràng, chiêu này không dùng được. Vương hậu mệt mỏi nằm trên giường, nhấc người hỏi cung nữ tên gì, lại làm tổn thương trái tim của cô cung nữ đó. Cô ấy từ nhỏ đi theo vương hậu, làm sao vương hậu từ hôm vô tình ngã xuống nước, đến cô ấy cũng nhớ đến nữa. Tuy nhất thời không thể quay về hiện đại, muốn sống ở nơi này thì phải làm rõ xem đây là triều đại nào. Nhưng tên húy của vương thượng thì các cung nữ làm sao dám nói. Dưới sự chỉ thị của mama, vương hậu cuối cùng cũng biết chồng cô ấy là ai rồi. Tên thật là Ly Du Án Phan. Dựa vào sự thay đổi trong review gọi là vương thượng, đây chính là con rối vương thượng của triều đại này. Trong tay không có quyền hành, cả ngày chơi bời ăn uống. Quan trọng nhất chính là anh ta là tên hào sắc có tiếng trong lịch sử. Đối diện với vương hậu xinh đẹp như vậy, anh ta làm sao có thể không xuống tay chứ? Một cái cong eo của vương hậu trốn được tuyệt chiêu sờ đầu của vương thượng. Mọi người đều là anh em, đừng bẻ cong nhau chứ. Trốn được mồng một không trốn được ngày rằm. Ngày mai là bọn họ phải cử hành hôn lễ rồi. Nhưng trong lòng của vương hậu thật sự là một người trai thẳng, đương nhiên không thể chấp nhận nổi, nên kéo vương thượng ra một hành lang vắng người, chuẩn bị nói hết cho anh ta. Đang do dự không biết nên nói sao, vương thượng lại giơ tay ra một lần nữa. Vương hậu cảm nhận được sự buồn nôn, nhận sự không chịu nổi trong tâm lý và sinh lý lại, nhanh chóng nói sự thật cho vương thượng. Tôi thật ra, cuối cùng nhận được một kết luận. Vương hậu đây là ngốc rồi, nhanh chóng truyền ngự y đến khám bệnh cho cô. Ái phi đừng lo, cho dù tiêu bao nhiêu tiền, quả nhân cũng sẽ chữa bệnh cho nàng. Vì vậy trong lúc vương hậu chấn động, đã bị người kéo đi khám bệnh. Ngự y lấy một viên thuốc ra, nhét thuốc vào trong bụng vương hậu, nhưng ai biết vương hậu rất ác, cục đầu làm ông ta chảy máu mũi. Ngự y tủi thân khóc, vương hậu mở miệng mắng, thuận thế nhét thuốc vào miệng cô. Vì vậy ngự y dùng xông hơi trị liệu, sặc đến mức làm vương hậu không mở mắt ra được, sắp biến thành heo xông khói rồi. Sau đó lại là cách trị liệu bằng châm cứu. Trong lòng vương hậu nghĩ dù sao thân thể cũng không phải của mình, vậy thì tùy các người. Nhưng thái y nghĩ một chút, vì vậy nên đổi sang một chiếc xiên nướng. Điều này làm vương hậu sợ chết khiếp, nhanh chóng giả vờ thành dáng vẻ cái gì cũng nhớ lại rồi. Ngự y không dễ dàng bỏ qua như vậy, lại hỏi cô tên ông ta là gì. Chỉ là một ngự y, sao ta phải nhớ tên ông làm gì? Tôi nói đều đến đây đi. Nhanh chóng giữ chặt nương nương lại, nếu cắm nhầm một cái thì phiền phức rồi. Đây không phải xiên dùng để nướng thịt hay sao? Ông điên rồi à? Mắt thấy xiên sắt sắp đâm vào người mình, vương hậu gấp gáp nói, ông dám đâm ta xem nào. Ngày mai ta đã là vương hậu, việc đầu tiên làm sẽ là chặt đầu ông. Ngày thứ hai vương hậu còn chưa mở được mắt đã bị lôi dậy trang điểm. Nếu nói khó nhất vẫn là mặc quần áo. Bên ngoài trời nóng vô cùng, cung nữ lại lấy cho cô mười mấy bộ quần áo. Ta đều phải mặc hết chỗ này sao? Mấy tầng quần áo lên người, làm cho vương hậu không thể thở nổi. Lúc này vương thượng đã mặc xong đồ, chuẩn bị đi đón vương hậu dịu dàng tinh tế của mình. Một nhóm cung nữ đầu đội vô lăng đỡ vương hậu mới của bọn họ, nhưng cung nữ lúc này đang quét dọn phòng ở, phát hiện áo che ngực của vương hậu. Ta là vương hậu đầu tiên trong lịch sử Triều Tiên không mặc áo che ngực. Hôn lễ chính thức bắt đầu, vương hậu lại không động đậy gì. Mama đá chân một cái, đỡ cô nhanh chóng quỳ xuống. Cô không nhanh không chậm hành lễ với vương thượng, làm cho mọi người đều kinh ngạc không thôi. Bây giờ không phải là lễ bái, kết hôn chính là lễ bái. Sau đó chén rượu được bưng lên, mắt vương hậu đã nhìn thẳng rồi, uống một ngụm không đã, trực tiếp cầm ly lên uống hết sạch, lại dọa mama sợ chết, tay không nhịn được mà run lên. Cuối cùng hôn lễ cũng kết thúc rồi. Vương hậu nhanh chóng bảo cung nữ tháo mũ xuống, cảm thấy cổ cũng sắp gãy đến nơi. Tuy rất mệt, nhưng căn phòng mới rất có thể diện. Còn chưa kịp vui mừng, cô đã nghe thấy một tin xấu, người phải sinh con cho vương thượng. Vương hậu lúc này mới nhận ra mình đã quên chuyện này rồi. Cô sắp phải đối diện với việc có nguy cơ nhất trong 30 năm làm đàn ông. Nhưng trời không tuyệt đường người, trong lòng vương hậu đã có chủ ý, đó chính là chuốc say vương thượng. Lại gặp phải sự từ chối của anh ta, vương hậu nhận hàng vạn câu chửi bậy ở trong lòng, quyết định dùng phép khích tướng. Ta không tin ngươi không uống. Vương hậu thấy anh ta sống chết cũng không dính bẫy, lại bắt đầu trò chơi khuyên uống rượu. Nhưng cho dù cô dùng chiêu thức gì, vương thượng vẫn không có hứng thú gì. Uống rượu thế này phải ca hát nhảy múa trợ hứng, ngay lúc không biết nhảy bài gì. Nhìn xem bờ vai của ta rung lên rồi đây. Một ly rượu vào bụng, thấy anh ta cuối cùng cũng nguyện ý uống rượu. Vương hậu nhân lúc đó rót thêm rượu cho vương thượng, chuẩn bị chuốc say anh ta. Nhẹ nhàng trải qua đêm nay, vương thượng lại không nói lời nào bắt đầu cởi quần áo. Thấy anh ta đi đến gần mình, vương hậu dùng tay chặt qua, lại bị nhẹ nhàng đón được. Nến tắt rồi, tin cô lạnh rồi. Ngày đầu vương hậu được gả vào vương cung, vương thượng đã nạp tiểu thiếp, nhưng cô không những không ghen, còn muốn tán tỉnh thiếp của chồng. Bởi vì trong người của vương hậu có một linh hồn của đàn ông. Tuy mới xuyên không 2 ngày, còn chưa quen lắm với thân thể này, nhưng trình độ tán gái vẫn rất cao. Nhưng cô gái này lại cảm thấy cô đang giả vờ mất trí, thật ra là đang châm chọc mình. Vương hậu đang nghĩ xem nên dỗ cô gái này vui vẻ như thế nào. Cung nữ đột nhiên chạy đến, lén lút nói với cô, đây là phi tần mới của vương thượng, người không thể tán tỉnh được, mà người rơi vào trong hồ mất trí nhớ, có khả năng là do người phụ nữ xấu xa này. Vương hậu không tin điều này, trông xinh đẹp như vậy, làm sao lại là người xấu được? Rõ ràng chính là bảo bối của cô. Cho dù chủ nhân cơ thể này có gì với cô ta, đến chỗ tôi thì khác rồi. Vương hậu muốn bắt tay giảng hòa,
Nhưng Phi Tần không thèm để ý cô, xoay người muốn rời đi thì gặp Vương Thượng, cô ta lập tức thay đổi sắc mặt. Hai người thâm tình nhìn nhau, làm cho chính cung hơi dư thừa, trong lòng bỗng nhiên ghen ghét. Lúc xuyên không vì sao không xuyên vào cơ thể của Vương Thượng chứ, nhất định cứ phải xuyên vào cơ thể nữ nhân, không tán tỉnh được em gái, tức quá mà. Gương mặt nhìn Vương Thượng khó coi vô cùng. Phi Tần yêu Vương Thượng sâu đậm, tự nhiên cảm thấy ghen tị với Vương Hậu, nhưng cô ta không biết, hóa ra Vương Thượng trầm mê tử sắc trong truyền thuyết lại kém cỏi như vậy, không chịu được một kích. Vương Hậu cuối cùng cũng thở ra một hơi, nhưng để đề phòng vạn nhất, cô vẫn thắt nút quần áo của mình lại, ngăn Vương Thượng giả heo ăn thịt hổ. Vương Hậu nằm trên mặt đất chân bóng, ôm chiếc gối duy nhất, lật qua lật lại cũng không ngủ được, xem ra đêm nay chỉ có thể mất ngủ rồi. Mặt đất cứng như vậy, không ngăn được làm cô nhớ đến những ngày tháng ở hiện đại. Vừa ngủ dậy thì bị chuột rút đau cổ, nhưng mới sáng sớm đã bị gọi dậy đi thỉnh an mẹ chồng. Ngày đầu con dâu gặp mẹ và bà chồng, lại không phân rõ ai là ai. Cung nữ ở một bên giục cô thỉnh an, Vương Hậu giữ cái đầu cứng, tùy tiện chọn một khán giả may mắn. Kết quả sao suất, cô thật sự không đoán đúng. Mắt thấy gương mặt của hai người đều không tốt, Vương Hậu lập tức nhận ra gọi nhầm rồi, lập tức xoay người qua. Hoàng tổ mẫu đúng là càng ngày càng trẻ ra, thần thiếp đã sắp không nhận ra tuổi tác của người với thái hậu khác nhau bao nhiêu rồi. Lời này tuy đắc tội mẹ chồng, nhưng lại dỗ được bà nội vui mừng ra mặt. Vương Hậu nhẹ thở ra một hơi trong âm thầm. Bà nội lại nhắc đến đề tài cô không muốn nhắc đến nhất, nói đến chuyện sinh con. Việc này ta quen. Thái hậu lập tức tiếp lời. Thái hậu nói vô cùng nhiều, mọi người nghe như mê. Vương Hậu chấn kinh rồi, đang nói đến thời khắc quan trọng, Vương Hậu thật sự không nghe nổi nữa, đánh gãy màn biểu diễn của Thái hậu. Lúc này Thái hậu mới nhận ra mình kể có chút quá tường tận rồi. Nhìn một màn âm thầm tranh đấu của hai mẹ con, Vương Hậu nhận ra những ngày tháng sau này sợ là không tốt, mà lúc này cô còn có việc quan trọng hơn cần làm, chính là sắc phong phi tử. Làm Phi Tần không hiểu nổi, có một Vương Hậu chỉ biết móc dỉ mũi thế này. Người lo lắng nhất vẫn là Mama, phụng ý chỉ của Thái Hoàng Thái hậu đến dạy cho Vương Hậu một bài học. Vương Hậu vô cùng tự tin, không phải chỉ học lễ nghi sao, thế thì cần có tay là được. Nhưng rất nhanh cô đã không chịu nổi, chỗ này không cho rung chân, lại không cho dựa lưng, thậm chí đến việc đi đường cũng không được tạo ra tiếng gió. Vương Hậu trực tiếp từ bỏ, nâng váy trực tiếp nhảy một đoạn, không để lại một cây nến nào mà tắt hết. Thế nào, vẫn là ăn cơm ngon hơn, ăn mấy miếng còn có sức hơn học lễ nghi. Giang Sơn dễ đổi bản tính khó rời, tự mình ăn còn không quên bón cho cung nữ xinh đẹp. Đột nhiên đầu đau một chút, trong đầu Vương Hậu xuất hiện ký ức của thân thể này, thấy cô một mặt đau đớn. Mama tưởng rằng điểm tâm bị hạ độc, vỗ vỗ lưng của cô, cuối cùng cũng nôn điểm tâm ra ngoài. Mà Vương Hậu thông qua manh mối trong ký ức, dần dần cũng hiểu rõ chân tướng. Vương Hậu thật sự yêu Vương Thượng, nhưng Vương Thượng lấy nàng chỉ là bị Thái Hoàng Thái hậu ép, trở thành quân cờ liên hôn của quốc gia. Nghĩ thông tất cả, trong lòng Vương Hậu đột nhiên vui vẻ. Lần này cô không cần lo lắng, tên sắc lang Vương Thượng này sẽ thèm muốn sắc đẹp của cô nữa. Thái Hoàng Thái hậu đang kéo giãn cơ mặt, Vương Hậu đến tìm bà để sớm ngày được về hiện đại. Vương Hậu không thể không tạo mối quan hệ tốt với Hoàng tổ mẫu, giả vờ là một cô gái ngoan trước mặt bà. Bổn cung vô cùng yêu thích. Được rồi, dừng tay. Vâng. Thấy bà dường như tâm tình tốt, Vương Hậu trực tiếp nói chuyện chính, nhắc đến chuyện lấp đầy nước cho hồ. Thái hậu lại từ chối cô. Yêu, cháu dâu yêu quý của ta suýt chết đuối ở hồ đó. Dựa theo quy định thì đáng ra các cung nữ sẽ bị chặt đầu, nhưng gần đây có chuyện vui, trong cung không được thấy máu, nên mới có lòng tốt tha cho họ. Nếu muốn lấp đầy nước hồ, vậy thì chém đầu bọn họ trước. Biết rõ Thái Hoàng Thái hậu đã cung đấu nhiều năm, Vương Hậu trực tiếp nói điều kiện. Vương Hậu để anh ta đến tìm Phi Tần qua đêm. Vương Thượng từ chối rồi. Anh ta nghĩ rằng Vương Hậu là nội gián của Thái Hoàng Thái hậu, vì vậy không dám vọng động. Nhưng thật ra Vương Hậu chỉ là đơn thuần không muốn ngủ cùng người đàn ông này. Thấy anh ta không động đậy, cô chỉ có thể dùng ma pháp đánh bại ma pháp thôi. Vương Hậu cởi áo ra, để chúng ta viên phòng cùng nhau đi. Nếu đã như vậy, nhanh đi đi, cứ như vậy ngài sẽ bị phát hiện đấy. Quân chủ tuyệt đối không chạy. Đến đêm, cô thay nam trang, lấy danh sách cung để điều tra dân tình. Thật ra là ở trong cung lâu rồi, muốn ra ngoài khoái hoạt một chút. Cung nữ vừa lầu bầu, vừa chuẩn bị đồ đạc xuất cung cho cô, dặn dò Vương Hậu nhất định phải quay về cung trước khi giới nghiêm. Vương Hậu nữ giả nam trang, cứ như vậy chạy ra ngoài cung, đi đến lầu xanh có tiếng nhất ở đây. Ở đây sẽ xảy ra câu chuyện thú vị gì đây? Vương Hậu cổ đại muốn ăn một bát mì tôm, vậy mà lại quấn sợi mì quanh đũa, sau đó lại ném vào trong chảo dầu, làm nóng sợi mì. Hóa ra Vương Hậu tối qua uống say ngất, buổi sáng tỉnh dậy đau đầu kịch liệt, chỉ muốn ăn một bàn mì tôm thơm ngon. Nhưng xuyên không đến cổ đại, cần gì cũng không có, chỉ có quyền lực của Vương Hậu. Bên này ngự trù vừa nhận được mệnh lệnh, đã bắt đầu triển khai thân thủ, cắt một miếng thịt bò thành lát, đặt lên một lá rau. Vương Hậu chỉ nhìn một cái, đến dục vọng muốn ăn cũng biến mất. Ngự trù làm đồ ăn mười mấy năm, chưa từng chịu sự sỉ nhục thế này bao giờ, vì vậy lại cầm dao lên một lần nữa. Vương Hậu chỉ khoáng mấy cái, đã tức giận ném đũa. Lần này ngự trù đã nổi nóng, thổi dâu trừng mắt đập mì, nhìn mì kéo nước thành ngọt. Vương Hậu chỉ ăn thử một miếng đã nhổ ra. Phi, ngự trù chút sự phẫn nộ lên thớt thái rau, nhưng sau khi Vương Hậu thử, không phải chê không có vị gì, thì cũng chê quá cay, chưa từng có một lần nào vừa ý.
Không làm nữa, không làm nữa. Đường đường là vương hậu mà đi đến ngự thiện phòng, canh bếp rồi nghiên cứu xem nồi sắt lớn dùng thế nào. Vương hậu cầm dao thái lên, nhếch môi cười một cái. Bổn đại gia trước khi xuyên không là đầu bếp đỉnh cấp của quốc gia, mấy người khinh thường ai chứ? Vương hậu sắn tay áo lên, trên miệng thì nói đây là lần đầu nấu. Tốc độ thái rau phải nói là càng ngày càng nhanh. Không lâu sau đã chuẩn bị xong đồ ăn, cắt miếng bột mì thành từng sợi nhỏ, sau đó lại quấn từng sợi mì đã luộc xong. Sợi mì nóng đến mức cong lại được ném vào chảo dầu, lửa nhỏ chiên đến mức vàng ươm giò rụng, bốc nắm lớn từng loại hương liệu, rồi dùng lực giã nát. Sau khi thành bột thì lọc một chút, đã thành gia vị của mì tôm. Ngự trù vô cùng không phục, ông ta đã làm cơm 30 mấy năm, bát mì này của vương hậu vừa nhìn là biết không ngon. Vì vậy ông ta ngồi bên nồi, đầu tiên là thử nước dùng của mì, chép chép miệng, ai da, hình như còn không tồi. Lại thử thêm một miếng, trực tiếp làm ông ta mê ngay. Tất cả các mùi vị hòa quyện với nhau, mì vừa miệng dai ngon. Đây chính là món mì của thần tiên trong truyền thuyết. Vương hậu pha ra một bát mì lớn, húp sùng sục một lúc đã hết rồi, lại uống nước dùng. Chính là mùi vị này. Cung nữ cầm đũa, nước miếng bay khắp nơi, không ngừng khen vương hậu thâm tàng bất lộ. Lời nịnh nọt này làm vương hậu vui vẻ, hào phóng chia sẻ món mì chân quý này. Vương hậu đang ăn ngon, vương thượng đột nhiên đi đến thăm, đi đến bên cạnh cô, mắt như muốn nhìn ra một cái động trên mặt cô. Hóa ra vương thượng đã biết, tối hôm qua cô lén lút ra ngoài uống rượu, một mùi hương khó ngửi bốc lên. Vương thượng bị hôn đến thần trí bất minh, nhanh chóng rời khỏi nơi này. Nhưng hôm qua vương hậu ra khỏi cung đã làm gì rồi? Vương hậu đương triều vậy mà đóng giả nam đến Thanh lâu. Bà chủ vừa nhìn là biết cô là nữ, hóa ra là một cô nương à. Ngươi nói cái gì vậy? Chúng tôi không tiếp khách nữ, nhưng không chịu được việc khách cầm tiền đập vào mặt. Các cô nương lung linh như nước, trắng nõn nà. Nhìn thấy nội tâm của cô nổi từng trận sóng. Từ sau khi xuyên không đến đây, lần đầu tiên thấy cô cười thoải mái như vậy. Không lâu sau cả mặt toàn là dấu son. Một lúc sau cô thấy không đã, lại bắt đầu muốn làm việc rồi. Hôm nay người có thể cởi thắt lưng của ta ra sẽ là ai đây? Nghe thấy những thứ này làm bà chủ ở bên ngoài cũng sợ hãi. Bà ta đã làm nghề này hơn 20 năm, lần đầu gặp được người biến thái như vậy. Không lâu sau vương hậu đã uống say rồi, ra ngoài muốn tìm nhà vệ sinh. Thói quen nhiều năm làm cô đi vào nhà vệ sinh nam. Người bên cạnh vừa đi vào cũng đang đi tiểu, lại phát hiện bản thân lực bất tòng tâm, cô đã mất đi năng lực đứng đái rồi. Quay đầu nhìn đại biểu ca ở bên cạnh, đại biểu ca bị cô nhìn dựng hết da gà. Ngươi thật ngưỡng mộ, ta cũng từng có nó, bây giờ nó đã không thuộc về ta nữa. Tạm biệt, con khủng long của ta. Bye bye, con khủng long của ta. Sự đau thương khi mất đi bảo bối làm cô không còn buồn tiểu nữa. Vương hậu ngưỡng mộ vỗ vỗ vai của đại biểu ca, đau lòng rời đi. Ta mất cự long cũng mất đi Long Châu, nếu đã như vậy thì trực tiếp giết chết ta cho xong. Lúc này trong một căn phòng khác ở Thanh lâu, vương thượng đang mưu tính với người giúp đỡ mình, làm thế nào để đoạt được thực quyền từ tay Thái Hoàng Thái Hậu về. Đang nói đến thời khắc quan trọng, vương hậu say bí tỉ xông vào, còn chưa nhận ra chuyện gì, đã nghe thấy tiếng gõ chuông. Thời gian giới nghiêm sắp đến rồi, vì vậy cô gấp gáp chạy về. Người trong phòng nghĩ không đơn giản như vậy, bọn họ tưởng vương hậu do hoàng tổ mẫu phái đến. Vì vậy vương thượng rút thanh kiếm dài ra, cắt tay áo làm khăn che mặt, định xông lên giết người diệt khẩu. Nhưng vương thượng khí chất bất phàm, lại bị vương hậu coi là kẻ cướp. Cô rút một túi tiền ra, thấy người này vẫn giơ kiếm ra, vương hậu tưởng là anh ta chưa vừa lòng, vì vậy lấy hết số tiền trên người ra. Vương thượng tưởng rằng cô đang kéo dài thời gian đợi cứu binh, lại nhấc kiếm thêm lần nữa. Ngươi biết ta là ai không? Ta là... Nhất định sẽ nói ra thân phận vương hậu nương nương. Ta xuất thân từ bộ đội đặc chủng. Vương hậu vẽ ra đao bằng tay, còn chủ động khiêu khích. Một loạt thao tác này làm vương thượng cạn lời rồi. Đột nhiên một thanh đao bay tới, trực tiếp làm bay khăn che mặt của vương thượng. Đại biểu ca xuất hiện kịp thời, cứu biểu muội thân yêu. Để che giấu thân phận, vương thượng không thể không dùng tay che mặt. Hai người đao kiếm vang trời, đánh không phân thắng bại. Ngay lúc cuộc chiến rơi vào thời khắc cứng đờ, đồng đội của vương thượng đã đến, cùng nhau giải vây cho anh ta. Vương thượng nhân cơ hội bỏ chạy. Đại biểu ca nhanh chóng quay về tìm vương hậu, nhưng phát hiện cô đã say bất tỉnh nhân sự rồi. Từ ngày nào ra chuyện như vậy, vương hậu cũng không chạy khắp nơi nữa. Cô bây giờ có chuyện hứng thú hơn nhiều, nhưng cô mỗi ngày đều đi dạo trong ngự thiện phòng. Ngự chủ vô cùng bất mãn, cũng không quan tâm vương hậu có phải là vương hậu hay không. Trong ngự thiện phòng ông ta chính là lão đại, điều này làm vương hậu rất không phục. Vậy chúng ta dùng thực lực nói chuyện, xem là ai mới là lão đại. Một cuộc chiến nấu ăn trong vương cung chuẩn bị bắt đầu. Hạng mục đầu tiên là cách dùng đao. Ngự chủ không nhanh không chậm thái cà rốt. Vừa nhìn vương hậu không có cách nào, ông ta nhếch môi cười. Không lâu sau đã thái ra từng sợi cà rốt mỏng, nhưng vương hậu rõ ràng thắng hơn nhiều. Sau đó bắc bếp đổ dầu, đánh tan trứng gà, bóp thêm một chút bột mì. Vương hậu nhẹ nhàng bình thản, làm cho ngự chủ có chút cầu thả. Ngay lúc ngự chủ chân tay hỗn loạn trang trí, vương hậu đã nhẹ nhàng làm ra một nồi lẩu hải sản ngon lành. Lắc chuông trước một bước, cuộc chiến kết thúc. Ngự chủ cược nhưng không chịu thua. Tuy tốc độ quan trọng, nhưng nấu ăn quan trọng nhất vẫn là mùi vị. Vương hậu nhìn quanh, toàn là thuộc hạ của ngự chủ, vì vậy bảo một tiểu thái giám đến thử. Tiểu thái giám được sủng mà lo sợ, cầm thìa lên cung kính ăn một ngụm canh, trước mắt sáng lên, mùi vị này tuyệt quá. Tiểu thái giám khen không dứt miệng, quay đầu nhìn sắc mặt của ngự chủ,
nhanh chóng ngừng lại. Lần này ông ta cũng phải phục rồi chứ. Ngươi là ai? Con nha đầu này vậy mà dám vào Ngự Thiện phòng. Con nha đầu thối này, thật sự là. Vương hậu nghe ra được ông ta đang giận cá chém thớt, vì vậy dùng khí thế của mình trấn áp ngự chủ. Ngự chủ đẹp trai không quá 3 giây, lập tức sợ rồi. Nương nương. Vì vậy Vương hậu theo lẽ phải, trở thành lão đại của Ngự Thiện phòng, nhìn thuộc hạ của chính mình đều cúi đầu xưng thần với cô. Ngự chủ chỉ dám giận không dám nói. Vương hậu ở Ngự Thiện phòng phong quang vô hạn, nhưng đến tối lại phải ngủ với đàn ông. Trong lòng Vương hậu không chịu được. Vương thượng ở bên cạnh cũng mất ngủ. Vương hậu nhớ đến đại biểu ca từng nói với mình. Vương thượng này không thể tin được, mà Vương thượng lại cảm thấy Vương hậu là thân thích với hoàng tổ mẫu, nhất định sẽ làm việc cho bà. Vì vậy hai người đều âm thầm quyết định trong lòng, tối nay không được ngủ. Dáng ngủ của Vương hậu này không ra làm sao. Chiếc đùi to đặt trên người Vương thượng đang mơ ác mộng. Vương hậu nghe thấy tiếng nói mớ của Vương thượng mà tỉnh lại, thấy Vương thượng hô hấp khó khăn, sắp băng hà rồi, nhanh chóng vỗ mặt anh ta để anh ta tỉnh lại. Vương thượng tỉnh lại, nhìn nhầm Vương hậu thành Phi Tần, gọi tên của Phi Tần ôm cô vào lòng. Vương hậu tức giận liên tục đấm vào người Vương thượng. Lúc này Vương thượng mới tỉnh lại, nhìn mặt cô phẫn nộ, còn tưởng rằng cô đang ghen, làm cho cô cảm thấy buồn nôn, giục anh ta dậy lên chiều. Nhưng trời bên ngoài còn chưa sáng, Vương thượng định ngủ thêm chút nữa. Hai người bắt đầu cuộc chiến đoạt chăn. Ô hô, Vương hậu quá tham lam rồi, xem ra sức lực của nàng rất lớn. Ngài yên tĩnh mà ngủ đi giúp ta. Khiêm nhường cũng là một đức tính tốt đẹp của quân vương. Vương hậu có linh hồn một người đàn ông ở bên trong. Tại cổ đại sẽ xảy ra chuyện đáng cười nào đây? Đường đường là vương hậu không có lòng quản lý hậu cung, vậy mà mỗi ngày đều ở trong Ngự Thiện phòng nghiên cứu nấu ăn. Vương hậu rút dao ra, hôm nay để cho những cổ nhân các ngươi biết đến tài nghệ đỉnh cấp của đầu bếp hiện đại. Đầu tiên là lấy một miếng thịt bò tươi Hàn Quốc, cắt thành miếng to chuẩn bị dùng. Mổ cá vàng tận tâm bắt được ra, mang theo vây cá cắt thành lát, sắp xếp trên lò nướng ngay ngắn. Quét một tầng dầu trên miếng cá, rắc một ít muối tinh lên trên. Bước đầu đã hoàn thành. Vương hậu bưng lò nướng đi vào trong viện, để vào trong lò nướng làm bằng đất sét. Thịt cá non mềm bắt đầu kêu rào xèo. Bây giờ cần làm chính là yên tĩnh chờ đợi. Trải qua cả đêm nướng với nhiệt độ thấp, thịt cá biến thành trong mềm ngoài giòn, hương thơm rất ngon. Vương hậu cũng bị hun cho dính cho đầy mặt. Tỉnh lại nhìn đã thấy món cá nướng đã thành công, chỉ đợi hoàng tổ mẫu đến thử, mà Thái hoàng thái hậu vì mọc răng khôn, đau đến mức gào thét, rõ ràng bảo hôm nay không muốn ăn gì. Nghe nói đây là do cháu dâu tự tay xuống bếp, còn thức cả đêm. Bà chỉ lịch sự mà thử một miếng, cầm đũa gắp một miếng thịt cá, cẩn thận để vào trong miệng. Đây là mùi vị gì thế? Đồng thời lúc này, Vương hậu đang đợi tiểu thái giám đến truyền lời. Hoàng tổ mẫu tự mình đi đến cung của cô, thấy mặt bà nghiêm túc, Vương hậu tưởng có chuyện gì xấu. Không ngờ một giây sau, Hoàng tổ mẫu kéo tay cô, cả mặt đều là sự tán thưởng với cháu dâu. Bản cung cũng không biết, bản thân đã bao lâu chưa được ăn món ngon như vậy rồi. Mùi vị này thật sự làm người khác cảm động, làm cho người sung sướng vô cùng. Hoàn toàn chiến thắng, Vương hậu nhịn sự vui sướng lại, nhân lúc này nịnh nọt hoàng tổ mẫu, càng làm bà cảm thấy Vương hậu là một đứa nhỏ hiếu thuận ngoan ngoãn, còn tò mò loại đồ ăn ngon như thần tiên này. Vương hậu đã làm như thế nào? Quét dầu vào thịt cá rồi cho vào lò nướng, dùng cả đêm trông coi mức độ lửa. Vương hậu bắt được tâm tư nhỏ của hoàng tổ mẫu, nói với bà món ăn này không chỉ ngon, ăn rồi còn có thể giữ được tuổi thanh xuân vĩnh hằng. Vương hậu nói xong lời lẽ tốt đẹp, nói rằng do tình cảm đối với hoàng tổ mẫu mới có linh cảm, dỗ hoàng tổ mẫu cười rộ lên. Bây giờ chỉ còn lại một kích cuối cùng, thân thiếp mỗi ngày đều sẽ nấu cho nương nương ăn. Nhận được sự chấp nhận của Thái hoàng thái hậu, lấp đầy nước vào trong hồ, đổ từng thùng một. Vì vậy mệnh lệnh cho bọn họ đều dùng tốc độ 12 đi về phía trước, nhưng chạy quá nhanh, một người đứng không vững thì mấy người phía sau cũng ngã đổ hết. Xem ra như vậy, công trình lấp nước phải kéo dài thêm vài ngày rồi. Vương hậu vừa động linh cơ, ta có cách rồi. Đến, này, đây, nước đến đây. E io, tốt lắm. Vậy mà có một cách đơn giản như vậy. Tốt lắm. Có cách di chuyển nước như thế này, các hạ nhân không quá mệt nữa, tốc độ cũng tăng nhanh. Không đến 10 ngày nước trong hồ đã đầy. Nhưng rất nhanh cô đã nghe được tin tức càng chấn động lòng người hơn. Hoàng tổ mẫu vậy mà muốn để vương thượng mở rộng hậu cung, tài sản thuộc về hai vợ chồng bọn họ. Vậy vợ của vương thượng không phải là vợ của cô sao? Việc về nhà được ném ra sau đầu. Việc bây giờ vương hậu quan tâm nhất chính là cô có thể có nhiều nhất là bao nhiêu vợ. Cái này à, nghe nói hậu cung của thiên tử có 6 cung, 3 phu nhân, 9 nương nương, 27 thứ phi, 81 phi. Cô bẻ ngón tay đếm thử, cứ như vậy thì hậu cung sẽ nhiều thêm 100 vị mỹ nữ. Người qua đường chỉ hỏi đây là thiên đường sao? Chúng ta đơn giản chút, chọn 3 cung đi. Eo, đúng vậy, người nói rất có lý. Ít thì ít nhưng cũng có, thì có gì không vừa ý chứ. Nói trong chuyện tuyển phi, hoàng tổ mẫu vẫn nhớ món ngon của vương hậu. Từ sau khi nếm thử tay nghề của vương hậu, bà đã không ăn được những món ăn ngày thường nữa. Điều này sợ là có hơi khó. Nếu hôm nào người cũng ăn món ăn do thần thiếp làm, trẻ hơn cả thần thiếp, sợ là không quá tốt đâu. Để lấy lòng người nắm quyền trong hậu cung này, khát vọng sống của vương hậu thật sự là đầy ắp. Vì vậy cô lại đến Ngự Thiện phòng quen thuộc, quyết định làm một món mỹ thực thần tiên mà hoàng tổ mẫu chưa từng nhìn thấy bao giờ. Chân của vương hậu dẫm trên đài, cô phải dựa vào trung nghệ để lấy lòng. Phân phó tiểu thái giám ở bên cạnh
đổ sữa bò quý vào trong lò, trong bình không còn một giọt nào. Vương hậu lại nói ông đùa đấy à, chỉ có chút này làm sao đủ, nhưng sữa bò ở cổ đại chân quý bao nhiêu, 5 con bò mới có một bình sữa. Cô chỉ cạnh nồi, bổn cung muốn từng này sữa, thiếu một giọt thì chặt đầu ông. Dùng thìa nhỏ thuần bạc bọc khoai tây nghiền thành một viên cầu. Thao tác này hấp dẫn mọi sự chú ý của những người xung quanh. Đồ nấu đã chuẩn bị xong, sữa bò làm sao vẫn chưa đến. Lúc này tiểu thái giám ôm một bình đất đi đến, làm rất tốt, cảm ơn nương nương. Nấu sữa thành một chất lỏng sệt sệt, thử một chút không có vị gì, thêm một chút đường trắng, mùi sữa lập tức bay lên. Viên khoai tây luộc xong được vớt ra, đổ vào trong sữa. 3 phút sau bưng ra trang trí một cách tinh tế, rắc thêm một chút hương liệu. Một phần khoai tây bọc sữa thơm ngon, đã làm xong rồi. Thái hoàng thái hậu thử mùi vị của món ăn khoai tây nghiền này, ngon đến mức căn bản không dừng lại được. Đến sữa ở bên miệng cũng không nỡ để lãng phí, nhưng không vừa lòng nhất chính là ngựa thiện phòng cách tẩm cung hơi xa, trên đường mang đến thức ăn đã nguội mất rồi, còn đổ một ít sữa bò chân quý ra ngoài. Hoàng tổ mẫu không chỉ cảm thấy đáng tiếc, vương hậu có chút suy nghĩ. Trên đường quay về cô đột nhiên có linh cảm, học hơn 20 năm công thức vật lý, lúc này vận chuyển nhanh chóng trong đầu. Một đường chạy đến thợ mộc trong hoàng cung, định chế một công cụ thần bí. Lại đến thời gian cơm trưa, Thái hoàng thái hậu chờ sốt ruột vô cùng, bụng đã đói đến kêu lên. Cuối cùng đã đợi được đồ ăn của vương hậu. Ra ngoài xem, chỉ thấy bên ngoài viện đặt một chiếc kiệu nhỏ, đồ ăn được đặt trong 2 tầng đồng, vẫn phong phú như cũ. Hoàng tổ mẫu cầm đũa lên, gắp một chiếc bánh khoai tây, cắn một miếng trong mềm ngoài giòn, còn có phô mai kéo sợi. Nghĩ vị nhân gian chỉ là như vậy. Vương hậu đang ở trong viện gác chân, gấp gáp chờ đợi đánh giá của hoàng tổ mẫu. Kiệu nhỏ đưa đồ ăn cuối cùng cũng về rồi, mở nắp ra xem, chỉ để lại một chút vụn bánh. Hoàng tổ mẫu đối với bữa ăn này vẫn đưa ra đánh giá 5 sao, còn khen không dứt lời kiệu đưa đồ của cô. Vương hậu đắc ý cười, nhưng cô không biết, Phi Tần luôn không nổi bật lại bắt đầu tỏa sáng rồi. Người đàn ông này với Phi Tần tình trạng ý thiếp, dường như không đặt chính cung vào trong mắt. Không ngờ cô không chỉ không để ý, còn chủ động đi lên cầu tình cho bọn họ. Hóa ra Thái hoàng thái hậu mình nắm giữ đại quyền, muốn lật đổ thế lực nhà Phi Tần, dùng lý do Phi Tần hại vương hậu ngã xuống nước, ép cô ta nhận tội tự sát. Trong mắt Phi Tần chứa hận ý, cảm thấy tất cả những thứ này là do vương hậu hại. Không ngờ vương thượng lại đau lòng cô ta như vậy, máu tươi chảy ra cũng không buông tay. Hai người dâu ân ái trước mặt người khác, thế này thì ai nhịn nổi. Ngay lúc anh ta định nhận trách nhiệm, vương hậu đột nhiên đánh gãy lời anh ta, bỏ cô gái ấy ra để ta đến. Cô đắc ý đi qua, chắn trước mặt Phi Tần. Tên nhóc này đừng định tỏ vẻ đẹp trai, mỹ nữ xinh đẹp nhất định phải để cô bảo vệ. Trong ánh mắt nghi ngờ của mọi người, vương hậu nói rằng hôm đó là cô muốn tự sát, không có quan hệ gì với Phi Tần. Ngài tưởng rằng ta sẽ để mình ngài cướp ánh sáng à? Biến sang một bên đi, vương thượng, lão đại ở đây là ta, vì vậy không để những người vô tội bị hại. Ha, đẹp trai chết rồi. Lần này làm hoàng tổ mẫu tức vô cùng, tận tình bồi dưỡng người tiếp quản hậu cung tiếp theo, vậy mà lại đứng bên người ngoài. Phi Tần ở phía sau lại ngất xỉu rồi. Đáng ghét, cô ngất tôi cũng ngất. Cái chuyện này ai thu dọn thì thu dọn đi. Mở mắt lờ mờ nhìn, thì thấy vương thượng đi đến gần mình. Chẳng lẽ muốn bế ta sao? Không được ôm. Vương thượng rẽ qua một bên, nhẹ nhàng ôm lấy Phi Tần. Mắt thấy chính cung vương hậu không có ai quản, làm đại biểu ca đau lòng vô cùng, nhanh chóng ôm lấy biểu muội thân yêu. Không yếu thế mà giao lưu ánh mắt với vương thượng. Về tẩm cung vương hậu không dám mở mắt, bởi vì ở đây có một nhóm vây lấy cô, khóc đến đứt hơi. Để không lãng phí tình cảm của mọi người, vương hậu định ngủ một giấc, đến mơ cũng mơ muốn về nhà, vui vẻ chạy đến bên hồ, nhưng bị thứ gì đó ngăn lại. Ngẩng đầu nhìn vậy mà lại là Thái hoàng thái hậu. Vương hậu không được về nhà. Gì cơ? Ai ra mệnh lệnh cho vương hậu ở đây chiếm lấy thân xác của người khác, vĩnh viễn sống tiếp cho đến khi chết? Vương hậu tỉnh lại từ trong ác mộng, việc đầu tiên muốn làm chính là nhảy hồ tự sát. Cung nữ kéo lấy chân của cô, sức lớn làm vương hậu không thể đi lên tiếp, nhưng cô ấy không biết, chỉ nhảy vào trong hồ, vương hậu mới có thể xuyên về hiện đại. Nhanh chóng gọi mọi người bên cạnh đến giúp, nhưng ai cũng không dám chạm vào cơ thể của vương hậu. Thượng cung cho nửa đường nhảy ra, hai người cùng nhau kéo vương hậu lại, gào khóc không muốn cô nhảy hồ. Thật sự là hai người này rất kéo chân, lại giơ ma chảo vào người mama. Mama không có chút phản ứng nào. Bà ta nói bản thân rất lâu rồi không cười. Vương hậu chỉ có thể từ bỏ, không đi nữa, không đi nữa, đều tránh hết ra. Nhìn quanh một vòng, khóa chặt mục tiêu là tiểu thái giám. So sánh chiều cao của tiểu thái giám, không khác gì với mình. Vì vậy vương hậu ngồi bên hồ, tiểu thái giám đi vào trong hồ, thay vương hậu nương nương thử nước. Nhưng ông ta đi đến giữa hồ, nước mới đến eo. Bên này đang phiền não, hoàng tổ mẫu đột nhiên lại gọi cô, làm vương hậu tức vô cùng. Cuộc đời bi thảm của tôi, nhưng càng bi thảm hơn là hoàng tổ mẫu muốn đẩy cô vào lãnh cung, phán cô chung thân. Vương hậu vừa nghĩ thế không ổn, bị nhốt lại thì làm sao nhảy hồ tự sát được. Cô chỉ có thể tạm thời nghe lời, thề thốt sau này mình sẽ trở thành một vương hậu đúng cách, làm người đi theo trung thành nhất của hoàng tổ mẫu. Cô rất nhanh đã nhận ra, có uy hiếp nhất là thừa tướng đương triều này. Ở chỗ hoàng tổ mẫu chịu một bụng tức, vương hậu quay về tầm cung, ngồi ở góc tường nói lầm bầm: ai da, thế giới của phụ nữ quá đáng sợ rồi, đàn ông đơn thuần như anh không chịu nổi. Tất cả những điều này đều phải trách ông chồng không có tiền đồ.
đang nói xấu vương thượng. Anh ta đã xuất hiện ở sau lưng. Vương hậu đang tức giận không có chỗ phát tiết. Anh ta đến đúng lúc, cả mặt cô viết bổn cung không vui, chồng muốn giết cô, đến nhà mẹ cũng muốn phế cô mệnh khổ. Nghe đến đây vương thượng trừng to mắt. Vương hậu lại chế giễu anh ta. Lần này ngài vui rồi chứ? Lúc này có thể để người ngài yêu lên làm vương hậu rồi. Vương thượng giơ tay muốn an ủi cô, nhưng bị vương hậu tránh đi. Cô kích động giống như gà chọi, một hơi kéo vương thượng ra khỏi phòng. Còn chưa hết tức, lại rút châm từ trên đầu xuống, ném về phía vương thượng rời đi. Ngay lúc vương hậu rơi vào tuyệt cảnh, ông trời đổ một trận mưa kịp thời. Nương nương, nương nương. Vương hậu xuyên không từ hiện đại đến, đang dầm mưa nhảy múa, nhưng một màn này đập vào mắt vương thượng đều trở thành một bức tranh tươi đẹp. Nữ nhân, nàng thành công thu hút sự chú ý của ta. Trận mưa này làm vương hậu vui mừng khôn xiết. Trời mưa to, nước rất nhanh sẽ đầy. Cô có thể quay về hiện đại rồi. Vương thượng đi qua che ô cho cô, còn xin lỗi vì hiểu lầm trước đó. Trong lòng vương hậu là linh hồn đàn ông, không chịu được sự xiến diện này, bảo anh ta nhanh chóng đi ra xa. Vương thượng bị chọc tức, nhân cơ hội này cãi nhau với cô, nhưng cứ cãi nhau suốt cũng thành tình cảm. Lúc chuẩn bị rời đi hơi do dự, còn xoay người quay lại, nhét ô cho vương hậu. Vương thượng vừa đi, vương hậu lại tự hai. Đường là vương hậu lại có dáng vẻ này, làm ma và cung nữ sợ chết khiếp. Đổ mưa cả đêm, nhân lúc mọi người đều đã ngủ hết, vương hậu nhấc váy trốn ra khỏi cung. Nhìn cung nữ và ma mệt mỏi vô cùng, trong lòng cô còn có chút không nỡ. Cung nữ nhất định phải mua đất ở Giang Nam cho đời sau, thượng cung cho. Làm bà mệt rồi, đi đến bên hồ, nhìn dòng nước đầy ắp, cô cuối cùng được về nhà rồi. Dùng châm trên đầu khắc lên câu đã từng đến đây, lại ném cục đá thử độ sâu của nước. Tất cả đã chuẩn bị xong, cô hít sâu vài hơi, chạy lấy đà, không do dự mà nhảy xuống. Nhưng lúc này trong lòng hồ yên tĩnh, không có đặc điểm xuyên không nào. Rốt cuộc là sai ở đâu rồi? Vương hậu sợ tặng mạng vô ích, đang muốn bơi lên trên, phát hiện bản thân đã không còn sức lực, thân thể dần dần trôi xuống đáy hồ. Xong rồi, lần này vô ích rồi. Người đàn ông xông đến cứu vợ, không ngờ vợ cho dù chết cũng không để anh ta động vào. Cả người trên dưới đều đang kháng cự. Mắt thấy cô sắp mất đi ý thức, vương thượng nhanh chóng đỡ cô bơi lên mặt hồ. Vốn là tình cảnh phu thê tình thâm, vương hậu lại đẩy anh ta ra, vừa lên lại là những lời trách cứ. Vương thượng phẫn nộ hỏi cô, làm sao lại không coi mạng mình ra gì, lại không biết làm ảnh hưởng đến kế hoạch xuyên không về hiện đại của vương hậu. Vương hậu phẫn nộ tiếp tục xông ra, mặc kệ sự ngăn cản của vương thượng, xông thẳng về phía hồ, đang nhẹ nhàng khuyên bảo, đột nhiên bị đập đầu. Thấy vương hậu như gà chọi, vương thượng vừa nuốt nước bọt, vừa nhẹ nhàng an ủi cô, nhưng vương hậu vẫn rất kích động. Sau đó cung nữ và ma kịp thời đuổi tới, phá vỡ cục diện của hai người, đưa vương hậu về cung. Vương thượng nhặt châm của cô lên, đạo cụ riêng cộng 1. Vương hậu về đến tẩm cung dùng mình một cái. Lúc này cô mới sợ, nếu không phải vừa rồi vương thượng cứu cô, có lẽ cô đã chết sớm rồi. Nhưng rốt cuộc vì sao lại không xuyên không về được? Cung nữ vừa lau nước trên người vương hậu, vừa hỏi cô vì sao lại đi đến hồ sáng sớm như vậy, để bọn họ không lo lắng. Chị có thể giải thích, hai chúng ta đi nghịch nước thôi, chẳng lẽ nước hồ không phải cửa để xuyên không về? Làm sao có thể? Làm sao cũng nghĩ không ra. Lúc đến thì bình thường, làm sao lại không về được? Vì vậy cô đứng ở góc độ chủ nhân cơ thể suy nghĩ, sống trong xã hội phong kiến, còn từng tự sát, đột nhiên thử nghiệm được niềm vui ở cuộc sống hiện đại, nhất định là không muốn về rồi. Cô ta đây là rời nhà bỏ đi, bắt anh thành con dê thế mạng, để cưỡng chế tìm linh hồn của chủ nhân về. Vương hậu nghĩ ra một chủ ý tốt, trong hoàng cung có người nào tinh thông pháp thuật hay bùa chú không? Gì cơ, tiếp xúc với loại đồ này là không thể. Có nhưng người vẫn sẽ làm thôi. Trong cung thật sự có một người như vậy. Vương hậu đến tìm mẹ chồng không hợp với mình, vừa mở miệng đã hỏi bà có biết làm phép không? Chẳng lẽ nàng ta đã biết ta hạ lời nguyền cho nàng ta? Vương hậu cười rất chân thành. Thái hậu lại cảm thấy cô không có lòng tốt. Cái thứ cấm kỵ trong cung như này, con nha đầu này nhất định muốn nắm điểm yếu của bà. Vương hậu nhìn bàn ở bên cạnh, vậy người bái cái gì ở đây? Thái hậu nhanh chóng dùng sắc mặt với cung nữ bên cạnh. Vương hậu nhất định hiểu lầm rồi, ở đây không phải nơi như vậy, đây là nơi tu dưỡng tính cách của ta. Ra là vậy. Vương hậu chỉ có thể thất vọng quay về cung, trong lòng đang nghĩ, thân thể nguyên chủ đang ở hiện đại, nhìn thấy nhiều tiểu thịt tươi như vậy, nhất định sẽ hoa mắt chóng mặt. Nhưng đột nhiên nhận ra một vấn đề nghiêm trọng, người phụ nữ này không phải dùng cơ thể của mình làm chuyện linh tinh đấy chứ. Nếu đã là linh hồn nữ thì nhất định sẽ có hứng thú với đàn ông. Lỡ như dùng cơ thể của anh làm ra điều gì kỳ quái, anh quay về hiện đại làm sao có mặt mũi gặp người. Nghĩ đến đây vương hậu tức không nhẹ. Vương hậu giơ châm lên cao, siêu một cái, nhẹ nhàng đâm vào người, lại đau đến mức gào thét. Thấy vương hậu lăn lộn, Mama cảm thấy sự kiên nhẫn của mình đến cực hạn. Vương hậu thậm chí còn tự tay làm phép nhưng vẫn không có hiệu quả, mà lại nhận được quà tặng của vương thượng, còn có thêm một tờ giấy nhỏ, làm cho vương hậu lạnh lẽo. Đều là đàn ông mà làm những thứ này, thật xui xẻo. Đột nhiên cô hắt hơi một cái, xem ra là nhảy hồ bị nhiễm phong hàn. Vương hậu hít mũi, cung nữ thiếp thân rút khăn tay ra, hắt vào đây đi ạ. Ta đã lớn thế nào rồi, đây là làm gì chứ? Cũng không phải kẻ ngốc, lại hắt thêm một cái. Lão thái giám vừa nhìn, nhanh chóng đưa cho tiểu thái giám ở bên cạnh. Xem ra vương thượng cùng nhảy vào trong hồ cũng mắc phong hàn. Đây không phải phong hàn, đây chỉ là
thật sự chính là phong hàn. Cho dù bị cảm nghiêm trọng, vương thượng vẫn phải lên chiều đúng giờ. Lại nhận được một tin tức không vui vẻ, các đại thần liên minh dương tấu, muốn phế vương hậu. Vương thượng là người đầu tiên không đồng ý. Hoàng tổ mẫu họ Kim cũng rất bất mãn, ai dám động cháu dâu của ta. Thế lực hai bên lúc này bắt đầu nổ ra tranh chấp. Vương hậu lại đang trải qua cuộc sống chỉ cần mở miệng là có người bón cơm, nhưng cô không hề vui. Tuy không khí ở đây rất trong lành, không có sự ô nhiễm của thành phố hiện đại, cũng không lo ăn uống, nhưng cô nhớ mỹ thực ở hiện đại biết bao nhiêu. Nghĩ mãi, nước mắt cũng bắt đầu chảy xuống. Không ngờ đáng buồn hơn còn ở phía sau. Đại biểu ca vừa hạ triều đã đến tìm cô, đang định nói với cô chuyện phế hậu. Vương thượng cũng đuổi đến, tình địch gặp mặt đều đỏ mắt. Suy đoán của đại biểu ca chỉ trích vương thượng quá lạnh nhạt với vợ. Vừa nghe lời này anh ta đã ghen. Vương hậu không vui. Lúc này cô giống như người không tìm được lỗi nhỏ. Biết được chuyện phế hậu, vương hậu trợn trắng mắt, đang muốn yên tâm sống ở đây, làm sao lại xảy ra chuyện này. Đột nhiên cô hắt hơi, để vương thượng tìm được cơ hội. Hát gì? Ngài cũng thế à? Làm cho đại biểu ca tức không muốn nhìn. Anh ta chỉ có thể buồn bực rời đi. Lần này vương thượng có thể để bản thân thoải mái, kéo tay của vương hậu trực tiếp quỳ xuống, trả châm đợt trước nhặt được cho cô, tỏ tình thâm tình. Ái phi cho ta thêm một cơ hội, quả nhân nhất định sẽ bảo vệ nàng thật tốt. Nếu anh ta đã có thành ý như vậy, vương hậu cũng ngại tiếp tục bày sắc mặt ra, nên đồng ý việc hai người tiếp tục chung sống hòa bình. Vậy thì từ hôm nay là ngày đầu tiên. Gì cơ? Ngày đầu tiên chúng ta hẹn ước chung sống hòa bình. Đừng nói những lời như vậy. Vương hậu nghe như lời nói về ngày kỷ niệm yêu đương, trong lòng không chịu nổi, chỉ sợ bản thân bị cong. Nhưng vương thượng lại không cảm thấy có gì sai. Hai người giải được mâu thuẫn, sẽ có chuyện gì xảy ra đây? Vương cung của đại còn có thể gọi ship. Shipper đều là những anh chàng đẹp trai. Đại boss đang tiến hành tuyển chọn và loại trừ. Trông không đủ đẹp thì cũng khai trừ. Lại lệnh cho người của bộ nhân sự lại gọi thêm mấy tên nhóc đẹp trai nữa đến. Vương hậu nương nương, người tìm thật sự chỉ là shipper sao? Rất nhanh những tên nhóc đẹp trai vừa nhậm chức xuất hiện trong mọi ngóc ngách của vương cung, nhân việc đưa cơm, nói chuyện bát quái với cung nữ, nói ra tin tức vương hậu vì cứu vương thượng và phi tần của anh ta, không tiếc đối đầu với thái hoàng thái hậu. Đồ ăn được mang đến Tam cung lục viện, tin tức cũng rất nhanh đã truyền khắp nơi, ai ai cũng biết, thậm chí càng ngày càng khoa trương. Thông qua sự miêu tả của các anh chàng shipper, vương hậu trở thành nữ anh hùng của đất nước. Hóa ra đây là do vương hậu sợ bị đày vào lãnh cung mới nghĩ ra cách tự cứu. Nhưng tin tức càng truyền càng xa vời, dần dần lệch khỏi ý ban đầu của cô. Nhưng nếu tự sát là lời nói dối, vậy người đẩy nương nương xuống hồ lạc cũng tức là nói vương hậu nương nương liều mạng cứu phi tử có ý định giết mình sao? Ôi trời ạ! Rất nhanh tin đồn đã truyền đến phía thái hậu, là người cùng tộc với phi tần, hai người chính là người chung một thuyền. Không thể không suy nghĩ cho cô ta. Từng nói nàng ta là ma nữ, biến thành anh hùng, tiên nữ, thật sự là dễ dàng biến thành cách nói khác. Bây giờ mọi người đều nói con là người phụ nữ xấu xa. Vì vậy phi tần đến tìm vương thượng định cáo trạng. Vương thượng lại nói nàng đến đúng lúc, cha nàng mang người muốn phế hậu. Vương hậu là ân nhân cứu mạng của chúng ta không thể vong ơn phụ nghĩa. Nàng nhanh chóng bảo cha nàng rút tấu về. Phi tần không do dự mà đồng ý, nhưng cô ta lại nói điều kiện của mình. Chúng ta còn chưa viên phòng, đêm nay chàng đến phòng ta thì ta sẽ đồng ý. Hóa ra quả nhân làm ái phi cô đơn rồi. Nhận được điều tốt nên phi tần lập tức chạy đến khoe khoang. Lại thấy cung nữ nói vương hậu đã ngủ rồi, chút nữa nương nương hãy quay lại. Phi tần vừa muốn đi, vương hậu lại tự mở cửa ra. Nàng đến rồi, vừa nãy nương nương ngủ say như chết. Vừa thấy có gái đẹp đến bái phòng, vương hậu lập tức vô cùng vui vẻ, nhiệt tình mời phi tần vào phòng ngồi, còn chặn các cung nữ ở bên ngoài, để hai người chúng tôi vui vẻ ở riêng đi, đừng đến ngăn cản tôi tán gái. Vương hậu vui vẻ đi đến trước mặt phi tần, ngồi xuống mặt đất. Thấy phi tần ngồi cách xa như thế, vương hậu xách váy đuổi theo, trong lòng nghĩ mình cứu mạng cô ta, phi tần nhất định vô cùng cảm kích. Ngẩng đầu lại phát hiện mắt của cô ta 3 phần lạnh nhạt 7 phần châm chọc, thậm chí còn lạnh nhạt hơn trước. Thấy phi tần tràn đầy địch ý, vương hậu lập tức nói rõ lập trường. Ta không hề có hứng thú với người đàn ông như vương thượng, ta thích nhất là nàng. Chúng ta đêm nay làm một bữa tiệc ngủ bồi dưỡng cảm tình đi, à không, hay là mở bữa tiệc tắm đi. Thiếp hôm nay phải động phòng với vương thượng. Vì sao? Không phải, so sánh với những thứ này, cần gì phải trực tiếp nói với ta chứ? Rất là đau lòng ta đó, cần phải nói rõ ràng như vậy sao? Phi tần nghĩ rằng khiêu khích thành công, biểu cảm càng thêm đắc ý. Vương hậu chỉ muốn về nhà, thuận tiện tán gái, nhưng mà phi tần lại nghiêm túc cung đấu như vậy. Vương hậu không phục, mỹ lực của mình vậy mà không bằng vương thượng, thật sự là vô cùng sỉ nhục, chỉ có thể mặt không tình nguyện nói, vậy thì chúc hai người hạnh phúc. Phi tần tưởng mình thắng hoàn toàn, vừa lòng rời đi. Về đến tẩm cung thì không chờ nổi mà tắm rửa thay quần áo, chuẩn bị trải qua đêm vui vẻ với vương thượng. Vương hậu thất tình bắt đầu làm việc, tận tay sửa tờ quảng cáo cho các shipper, nhưng rõ ràng tay nghề của cung nữ thắng cô một màn. Đang dơ ra để biểu hiện, tiểu thái giám lại mang đến một giỏ hoa. Là ai hiểu chuyện như vậy, còn biết khai trương tặng giỏ hoa. Kết quả mở ra xem, vậy mà là do vương thượng tặng, để chúc mừng ngày kỷ niệm đầu tiên của bọn họ. Vương hậu lập tức vò nát tờ giấy, ném vào trong lò lửa, hay cho vương thượng. Cướp phụ nữ của anh còn khiêu khích. Cô cảm thấy rõ ràng mình ưu tú hơn, tích cực sáng nghiệp lên chức, đi trước thương nghiệp. Đột nhiên linh cơ vừa động,
Cô nghĩ đến thương cơ lớn lao hơn, xuyên không đến cổ đại cái gì cũng không có. Rốt cuộc là nên thành Edison hay gì khác, hoặc trở thành người càng vĩ đại hơn. Đang nghĩ nên thay đổi lịch sử thế nào, cô đột nhiên trợn trắng mắt ngất xỉu. Ngựa chú đi đến gần nghe, Vương Hậu đã không còn tiếng tim đập và hô hấp. Lúc này trong bệnh viện ở hiện đại, các bác sĩ đang cấp cứu, kỳ tích cứu được một mạng của anh về. Anh ta dần dần tỉnh lại, nhìn thấy bác sĩ hiện đại, hóa ra ở bên này, anh đã là người thực vật 1 tuần rồi, nhưng thời gian ở Triều Tiên trôi qua rất lâu rồi. Ý thức của anh tỉnh táo, nhưng cơ thể lại không chịu sự khống chế của mình, không động đậy được, đến nói cũng không thành lời. Mà ở cổ đại, Vương thượng chạy đến bên cạnh Vương Hậu đang hôn mê, nhưng gọi thế nào cũng không tỉnh. Ngự y từ từ đến chậm, kiểm tra mạch của Vương Hậu, phát hiện nàng bây giờ đã chết, không có hô hấp và tiếng tim đập, thật sự chính là một thi thể không có linh hồn. Nhân lúc người còn chưa lạnh hẳn, có lẽ vẫn cứu được. Vương thượng tự tay ôm lấy Vương Hậu, đưa nàng quay về tầm cung. Ngự y lấy châm thép tổ truyền ra, châm cứu ngựa chết thành ngựa sống. Vậy mà thật sự làm cho Vương Hậu tỉnh lại. Ta sắp bóp chết nhà ngươi rồi. Vương thượng, ngài sao lại ở đây? Để tránh khỏi việc Vương Hậu ở trong cung bị mưu hại, Vương thượng cả đêm đưa cô về nhà mẹ đẻ tu dưỡng. Lần đầu quay về nhà mẹ đẻ, sẽ trải qua như thế nào đây? Người phụ nữ vô ý phát hiện kho vàng nhỏ của phụ thân, mới phát hiện mình là phú nhị đại ẩn mình. Mấy cân vàng muốn dùng bao nhiêu tùy tiện lấy, đồ cổ chân quý cũng là vô số. Chói mắt quá, ta đây là đang sáng rọi cuộc đời bằng vàng. Một bữa sáng cực kỳ đơn giản, đã 18 món, còn phải uống canh ba ba để tỉnh thần. Điều kiện gia đình sung sướng như vậy, Vương Hậu hơi không thích ứng. Sáng hôm nay vừa mở mắt, lại phát hiện mình vẫn đang ở thời đại Triều Tiên, nhưng vẫn tốt hơn làm người thực vật ở hiện đại. Vương Hậu cảm thấy trong phòng hơi chói mắt, vừa ngồi dậy nhìn, đã phát hiện đồ đạc cả phòng đều sáng lên ánh vàng kim, nỗ lực chứng minh mình rất quý. Đây rõ ràng không phải vương cung. Cho đến khi cung nữ đẩy cửa vào, cô mới thở ra một hơi, còn tưởng là tự nhiên xuyên đến chỗ nào kỳ lạ cơ. Đang nói chuyện thì quốc trượng cầm gậy đi đến, thăm hỏi tình huống cơ thể của cô. Thấy ông mệt đến mức không thở nổi, Vương Hậu bưng bát thuốc lên cho ông uống. Quốc trượng uống cạn. Lần đầu về nhà, với lần đầu gặp và nói chuyện với cha, Vương Hậu lại có cảm giác như gặp bố vợ. Xoay người muốn chạy ra khỏi nhà, lại bị quốc trượng lôi lại. Vừa lên đã hành lễ lớn với cô. Vương Hậu thấy không đấu được với ông, nhanh chóng chạy qua một bên. Ái khu, lại nhận một lạy của thần. Vương Hậu lập tức ngăn ông lại. Ai da, ông già này, làm vậy thì ta tổn thọ mất. Cuối cùng cũng khuyên được quốc trượng đừng hành lễ nữa. Hai người phí sức ngồi xuống, nhìn phòng của Vương Hậu một cái. Quốc trượng cảm khái, làm sao trang trí cũng hơi đơn giản, không xứng với dung nhan thịnh thế của con gái ta. Cho đến khi con về, căn phòng này mới có sức sống. Nhiều vàng như vậy mà ông bảo đơn giản. Quốc trượng vui vẻ nói, con chuẩn bị cho con gái đàn ông tốt nhất. Một nhóm đàn ông xếp hàng dài, đợi ở bên ngoài khuê phòng của Vương Hậu. Hóa ra đây chính là dùng để trị bệnh lạc của cô. Danh y đến vương cung cũng không mời được, nay bước qua cửa phòng, đang khám bệnh cho cô. Đây đều là vì nhà mẹ đẻ của cô quá nhiều tiền, đến mức vô vị còn có phòng trò chơi vô cùng xa xỉ, trang sức quý giá, còn có các vị hóa trang sư nổi danh toàn quốc. Vương Hậu quay đầu chạy, không ngờ bị cung nữ kéo lại. Cô trong xương cốt là một người đàn ông, không muốn trở thành đồ chơi trong tay người khác, nhưng make up xong vừa nhìn, cô lại cảm thấy vô cùng vừa ý. Tâm tình nương nương thế nào, có cảm giác như biến thành búp bê Barbie, nhưng không được lâu, cô lại khó chịu không vui, bởi vì cô phát hiện bản thân dần dần có ý thức cũ của chủ cơ thể. Đến sinh nhật của cung nữ là ngày tháng năm nào cũng có thể đập ngược trôi chảy, làm cho cung nữ vô cùng cảm động. Nhưng mà vì sao ta đàn cái này lại lợi hại thế nhỉ? Lúc này tay Vương Hậu không chịu khống chế, cô chưa từng động vào đàn, vậy mà lại đàn thành thục như vậy. Từ sau khi hôn mê hôm qua, luôn có ký ức kỳ lạ xông vào não cô. Ta vì sao lại nghĩ những thứ trong đầu đều là âm thanh phụ nữ? Ta mất đi mờ thanh của mình rồi. Vương Hậu không quá vui vẻ chơi bập bênh, cả não đều đang suy nghĩ nên tiếp tục sống như thế nào ở thời đại này. Bản thân sẽ biến thành phụ nữ triệt để không? Nghĩ đến hung thủ hại mình xuyên không, lúc này vẫn đang tiêu dao ngoài vòng pháp luật. Ánh mắt của Vương Hậu dần trở nên hung ác, nhưng cô lại có chú ý. Chu Di Cửu tộc tổ tiên hung thủ thì anh ta đã không thể sinh ra rồi, nhưng mà nhà anh ta là ai nhỉ? Lúc này Vương thượng nghe nói Vương Hậu đã tỉnh, lập tức giương cờ lớn ra khỏi cung. Một ngày không gặp vô cùng nhớ mong, phải nhanh chóng đến thăm vợ. Mùa xuân đến rồi, lại là mùa mà tình yêu của nhân loại chớm nở. Đừng xem thường ta, ta là một con sơn dương đấy. Trời ạ, ngại chết đi. Bó hoa bị đánh bay lên trời, bị lão thái giám coi là ám khí, giơ tay ngăn lại, vững vàng rơi xuống trên kiệu của Vương thượng. Rất nhanh đã đi đến cửa nhà Vương Hậu, thấy tay Vương thượng cầm hoa tươi, chậm chậm đi đến chỗ mình. Vương Hậu đột nhiên tim đập nhanh. Vương thượng nhét hoa vào tay cô, thâm tình nói đây là nhặt được. Thấy sắc mặt Vương Hậu đỏ ửng, nhanh chóng hỏi thăm quan tâm. Lúc này Vương Hậu mới hồi thần, mình lại bị ký ức của người phụ nữ kia khống chế rồi. Cút ngay đi, từ cơ thể ta, à không, biến mất khỏi cơ thể cô đi. Vương thượng muốn cướp hoa lại, nhưng Vương Hậu lúc này như con chó dữ, sớm biết nàng thích như vậy thì ta đã nhặt thêm mấy bó rồi. Vương Hậu lại không vừa lòng, còn nói là nhặt được, cái trò tán gái cũ rích này hàng trăm năm trước đã có rồi. Vương thượng bệ hạ. Quốc trượng nghe thấy Vương thượng ra đáo, nhanh chóng ra nghênh đón, còn mời Vương thượng vào nhà ngồi.
Vương hậu nói vậy thì ngài vào tự chơi đi, thần thiếp xin về cung trước, bye bye nhé. Thấy vương hậu sắp rời đi, quốc trượng rơi vào tự hỏi, đều do lão thần chiêu đãi không chu toàn, làm vương hậu nương nương một lòng chỉ muốn hồi cung, chắc là cảm thấy phiền lòng với người phụ thân như lão thần lắm. Thấy quốc trượng tủi thân, vương hậu không nhẫn tâm, vì vậy định ở trong nhà thêm một ngày. Vậy thần mời hai vị chuyển đến xương phòng. Mắc bẫy rồi, một ngày ở chung với vương thượng ở nhà mẹ, sẽ xảy ra chuyện kỳ lạ gì đây? Hai người ngoài cửa đánh nhau không dứt, lại bị người trong phòng tưởng là đang nhảy múa tango. Không khí đã đến đúng chỗ, vương hậu cũng không khống chế được mà nhảy theo bọn họ. Lúc này tình huống chiến đấu bên ngoài kịch liệt, hai người đánh nhau khó phân thắng bại. Vương hậu đi ra muốn gia nhập với bọn họ, đột nhiên một thanh đao đâm qua cờ giấy, lập tức dọa cô không có ý thức, giờ mới biết trong nhà có thích khách. Một kích của vương thượng, dùng tay ép thích khách lùi lại, giơ tay muốn gỡ mặt nạ của hắn xuống. Thích khách giữ tay vương thượng lại liều mạng kháng cự. Đột nhiên cửa phòng mở ra, vương hậu nhấc bình sứ giá trị liên thành lên, một biểu cảm nghiêm túc, lập tức đập vào đầu thích khách. Thích khách dùng chiêu di hình sửa ảnh, vương hậu đánh nhầm ngay vào đầu của vương thượng. Mở thanh cực lớn dẫn thị vệ đến, để tránh cho bí mật nhỏ của mình bị phát hiện. Anh ta ôm lấy vương hậu, có tính chiến lược hôn lấy cô. Đại biểu ca vừa vào cửa đã nhìn thấy một màn đau lòng này. Quốc trượng đang ngủ ngon cũng bị ồn tỉnh. Vương hậu đột nhiên mở mắt ra, kéo đầu của vương thượng ra. Cho dù anh ta là nam hay nữ, bản cung nhất định phải nắm quyền chủ động, nhanh chóng lôi kéo đại biểu ca tủi thân rời đi, để hai người nghỉ ngơi cho tốt. Mới sắp xếp hai căn phòng, xem ra vẫn là tính hơi xa rồi. Đại biểu ca vẫn đang rối rắm, mở thanh đổ vỡ vừa rồi, anh lo sợ sự an toàn của vương hậu gặp uy hiếp, quốc trượng lại lo không có cháu bế. Lúc này trong phòng lại truyền đến động tĩnh, hai người dính nhau như keo. Đã diễn xong kịch rồi còn chưa hôn đủ. Vương hậu ở trong phòng đột nhiên phanh lại, hai người đang không thể miêu tả. Vương hậu giơ tay lên, vương thượng đã nhắm mắt chuẩn bị để bị đánh rồi, nhưng cánh tay lại đánh vào trên mặt cô. Nhìn vương hậu tự mắng mình, cái này không liên quan gì đến ngài, đây là cuộc chiến giữa ta và người phụ nữ này, linh hồn mới là chủ nhân của cơ thể. Một hành động của vương thượng chặn miệng cô lại. Ái phi đừng nói gì, quả nhân bây giờ sẽ dỗ nàng ngủ. Trong cái ôm ấm áp của vương thượng, vương hậu dần dần nhắm mắt lại. Không phải mơ, ngài vì sao lại xuất hiện trong mơ của ta? Quả nhân xuất hiện trong mơ của vương hậu, thật là xin lỗi. Cuối cùng dỗ được vợ đi ngủ, vương thượng phải đi làm việc rồi. Nhẹ chân nhẹ tay mở cửa ra, đi đến chỗ nhà kho giấu đồ. Ai biết vừa đóng cửa lại đã bị người ngắm vào rồi. Vương thượng dịch bình phong ra, mục đích hôm nay anh ta đến đây chính là tìm tội chứng của nhà họ Kim. Tìm được một ô trống bên tường, quả nhiên bên trong có một bảo dương có khóa. Vương thượng lấy công cụ ra cạnh, mở thanh làm cho đại biểu ca chú ý. Đang muốn rút kiếm thì trong phòng lại truyền đến tiếng cười. Tiếng cười cũng làm vương thượng trở nên cảnh giác. Đại biểu ca cho rằng đây là hai người vận động trước khi ngủ, vì vậy thu kiếm lại rồi tủi thân mà rời đi. Thần lui rồi, lần lùi bước này là cả đời. Vương hậu lật người, tổ chức tiệc với chị gái xinh đẹp trong mơ, hoàn toàn không biết nguy hiểm ở bên ngoài. Nghe thấy bên ngoài không còn động tĩnh, vương thượng cẩn thận mở bảo dương ra, lại phát hiện bên trong hầu như đều là thư tín, không có đồ anh ta muốn tìm. Xem ra chứng cứ đã bị di rời rồi. Sau đó đi đến bên giếng ở trong hậu viện, trực giác nói với anh ta, chứng cứ đang được giấu trong cái giếng này. Anh ta đốt chút lửa vứt xuống dưới, thấy ánh sáng quả nhiên phát hiện chỗ kỳ lạ, đang muốn nhảy xuống, lại nghe thấy có người đến đây. Vương thượng nhanh chóng đóng nắp giếng lại trốn ở một bên. Hai ông chú ngồi bên giếng nói chuyện bắt quái, đều không phát hiện ra vương thượng ở sau lưng. Vương thượng nhân lúc bọn họ không chú ý, mở lồng bắt một con gà mẹ, thả ra ngoài. Vương thượng nhân lúc đó trèo tường rời đi, lại lén lút quay về phòng. Vương hậu quả nhiên vẫn đang ngủ say. Người phụ nữ bị đánh ngất ngủ một giấc tỉnh lại, cảm thấy mình như bị đánh ngất ngủ rất ngon, hiếm khi ngủ được một giấc ngon lành. Vừa quay đầu đã thấy vương thượng nghiêng đầu nhìn mình. Chẳng lẽ tối qua uống rượu phát sinh chuyện gì? Thấy cả mặt vương thượng đều đang diễn, còn giả vờ nói lời thoại. Vương hậu lập tức hiểu ý của anh ta, đây là đang giả vờ như đã viên phòng giống như trước kia. Vậy thì phối hợp diễn tiếp với anh ta đi. Nhưng vừa nhìn tình huống kịch liệt trong phòng, vương hậu đã bắt đầu nghi ngờ bản thân. Hai người kéo áo cùng rửa mặt, nhưng ai cũng có tâm tư riêng. Trong lòng vương hậu nghĩ nhất định phải nhanh chóng hồi cung. Sau khi hồi cung thì kéo quan hệ tốt với hoàng tổ mẫu, mà vương thượng lại muốn điều tra rõ thân phận thích khách, ở lại trong phủ quốc trượng, lấy chứng cứ giấu trong giếng ra. Hôm nay nhất định phải hồi cung, hôm nay nhất định phải lấy được chứng cứ. Mà lúc này hoàng tổ mẫu nhìn một bàn sơn hào hải vị, lại không nuốt nổi miếng nào. Thừa tướng vừa đi vào, bà bắt đầu oán giận với em trai ruột. Làm sao vương hậu còn chưa hồi cung? Ai ra chưa từng cảm thấy ở trong cung lại chán như vậy. Thật sự là nhớ đứa cháu ngoại nữ này của ta quá. Thừa tướng nghi hoặc, cơm mà vương hậu nấu thật sự ngon như vậy sao? Ai ra mới không phải tham ăn, chính là có tình cảm sâu đậm với vương hậu. Cảm tình thật là sâu đậm. Lại nói sáng sớm hôm nay vì đói, à không, mà do nhớ vương hậu nên tỉnh lại. Nương nương thật đáng thương. Vì vậy thói quen là một chuyện đáng sợ. Những người trong ngự thiện phòng đều bận rộn. Ngự chủ đang nhớ vương hậu nương nương. Vương hậu đã rất nhiều ngày không tới, thậm chí ngự thiện phòng hơi trống vắng. Nghĩ đến đấy ngự chủ không nhịn được mà cười lớn. Vương hậu không ở đây, ông ta vẫn là lão đại của ngự thiện phòng, bắt lấy cơ hội chỉ đạo thuộc hạ. Nếu không đợi vương hậu quay lại, ông ta lại là chân chạy vật rồi. Yên bình bao nhiêu, hòa nhã bao nhiêu,
Quả nhiên ta vẫn nên là lão đại. Ngự chủ đắc ý đi ra ngoài, nhìn thấy Mama ở phía xa nên đến gần bắt chuyện với bà ta. Thấy mặt bà ta khổ não, tưởng là bệnh tình của vương hậu không qua khỏi, hóa ra bà ta chỉ là không có vương hậu ở bên cạnh, sợ cô lại gây chuyện, vì vậy lúc nào cũng lo lắng. Ngự chủ vừa an ủi bà ta, vừa rút một tờ giấy ra từ trong người, đưa cho Mama, mở ra xem đi. Hóa ra là một thanh bò khô rất chân quý. Mama không hiểu, ngự chủ kiêu ngạo nói là do mình nhặt được trên đường, sau đó hát nhẹ nhàng rồi rời đi. Vì sao lại ném rác nhặt trên đường cho mình chứ? Ô hô, người đàn ông này đúng càng nhìn càng cổ quái. Vì sao không tự vứt mà để mình đi vứt chứ? Người trong cung đều nhớ vương hậu như vậy. Vậy bọn họ hôm nay rốt cuộc có hồi cung hay không đây? Vị hoàng hậu này muốn đến những quán ăn lề đường để thưởng thức xiên bẩn, nhưng hoàng thượng lấy làm khinh bỉ. Thân phận quyền quý thế này làm sao có thể ăn thứ đồ thấp kém thế được chứ? Giây tiếp theo, cứ tưởng thế nào, hoàng hậu cũng nếm thử đồ ăn. Thực chất anh ấy là một đầu bếp tài ba, chỉ cần ăn vào là đã có thể mường tượng ra cách để nấu món ăn đó. Anh dự định rằng sau khi mình quay về hoàng cung cũng sẽ chuyển mấy món này để lấy lòng thái hoàng thái hậu. Lúc này, dân chúng ngồi cạnh đó đang nói xấu hoàng thượng. Anh không dừng mỡ chỉ biết đi thu thuế người dân. Nếu còn tiếp tục như vậy nữa, chắc chỉ có nước đi ăn cướp thôi. Hoàng thượng không nghe thiếu chữ nào, cầm bình rượu bên cạnh lên, lao thẳng đến đám thường dân cạnh đó. Hai a cuộc sống chưa bao giờ là ổn, vì tên vua bù nhìn đó mà bách tính đang chết dần chết mòn. Huynh uống chén này rồi bớt giận đi nhé. Người nào người nấy sững sờ. Nhưng mà nhìn anh có vẻ là người nhà thuộc hạng thế gia quyền quý nhỉ? Ta là quý tộc giả đó. Bỏ cái danh quý tộc ấy và bộ đồ này đi thì ta không khác gì tên ăn mày, không còn gì khác. Nghe nói dạo này người trẻ hay theo trend, thùng rỗng kêu to vậy đấy. Vãi chưởng, triều đình rác rưởi không khác gì no. Dân chúng có chửi rủa bao nhiêu cũng không biết cái ngu của mình. Hoàng hậu nghe không lọt tai nữa, đứng dậy cơm bạt. Mặc dù các người bình luận ác ý, cũng phải biết đâu là giới hạn chứ. Còn nữa, các người nghĩ làm vua sung sướng lắm sao? Không cẩn thận thì sẽ bị đầu độc hoặc chém đầu. Khổ lắm đấy. Đám thường dân rất hoang mang. Hoàng hậu nói với bọn chúng, mình là fan cứng của hoàng thượng, các người cứ thử nói xấu người ta lần nữa xem. Tôi lật bàn bây giờ đấy. Thấy tình hình sắp toang, hoàng thượng vội vàng kéo hoàng hậu rời đi. Thấy hoàng hậu ủng hộ mình nhiệt tình như vậy, trong lòng đột nhiên cảm thấy vô cùng ấm áp. Sau đó hai người cùng nhau dạo phố. Hoàng hậu nhìn thấy một tên buôn quảng cáo đồ cổ, anh cảm thấy rất đỉnh, nhưng khi định móc tiền ra trả, đồ ra đấy, nếu nàng muốn mua về cho rác nhà thì cứ mua. Sau đó hoàng hậu lại chạy đến một sạp cá cược, liều một phen cược hết tiền. Cược hết. Ôi trời, tiểu thư không nên tiêu nhiều tiền vào cờ bạc đâu. Đây là xã hội tư bản, có tiền là có quyền. Bốc, xin lỗi nhé. Ủa đừng đi mà, tiểu thư xinh đẹp của tôi ơi. Thấy mình sắp bị đá đít khỏi vị trí trưởng ngự trù, ông ta bắt đầu nghiên cứu món cháo từ sữa của hoàng hậu. Làm lại, lẹ, nhanh cài tay lên. Chuyện này là sao? Ông dùng hết toàn bộ sữa bò trong cung rồi đó cha nội. Cạn sạch rồi, có vắt hết bò, cũng chỉ còn cái nịt. Giờ có sữa tôi đây, có muốn uống luôn không? Giây phút nhục nhã này, trưởng ngự trù suốt ngày thích hơn thua lộ ra vẻ mặt vô cùng bất lực. Thái hoàng thái hậu ở bên này, từ sau khi chén sạch bữa cơm do hoàng hậu nấu, bà ta không còn hứng thú gì với đồ ăn trong ngự thiện phòng nữa. Suốt ngày than thở, bụng lại đang đánh trống thổi kèn bên trong. Thế là bà ta ra lệnh cho hoàng hậu mau chóng hồi cung. Hoàng hậu về cung, biết rõ tâm hồn ăn uống của thái hoàng thái hậu lại đang cồn cào. Sau khi thỉnh an xong thì chạy ngay đến ngự thiện phòng. Trưởng ngự trù vì muốn học cách nấu ăn của hoàng hậu nên đã không ngại vứt bỏ liêm sỉ ngồi thổi lửa. Này, bắn hết đống lửa ra rồi. Hình như mắt ông cũng tới lửa đó. Không phải đâu ạ, thần muốn học người từ nương nương nên ánh mắt lộ ra vẻ hừng hừng quyết tâm thôi. Tôi không thích thái độ này của ông, thôi bỏ đi, không dạy nữa. Thần thổi là được chứ gì. Tiếp theo, cô ấy tính làm một món ăn vặt đường phố. Đầu tiên là nấu canh xương bò lên, sau đó thêm nước dùng bò kiểu Pháp vào, nhân tiện dùng lòng trắng trứng để loại bỏ mùi tanh. Dùng lòng trắng, một cách sáng tạo như vậy sao? Nương, như vậy được chưa ạ? Đẹp lắm, nhưng ước cuộc người định làm gì mà cần đến cái này ạ? Một món ăn có thể lay động linh hồn. Cứ như vậy, một chiếc máy đánh trứng giống thời hiện đại đã ra đời. Tiếp theo, hoàng hậu xếp giá đỗ và thịt bò lên, chan nước hầm xương vào. Cuối cùng, thêm một thìa lòng trắng trứng đã được đánh bông lên để trang trí. Một mâm cơm hành tá tràng đã hoàn thành. Nhưng thái hoàng thái hậu lại bày ra vẻ mặt chê bai. Sao mình lại có thể ăn thứ đồ ăn thấp hèn như vậy được? Nhưng làm sao đỡ nổi cái bụng đang kêu gào đây? Bà ta chỉ đành miễn cưỡng nếm thử một miếng. Vương hậu mặc lên người bộ cổ phục. Chuyện đội quần nhất trên đời chính là vốn mang thân phận của là người đàn ông, vậy mà lại tới ngày đèn đỏ. Ôi, chắc là tới ngày rồi. Loại cảm giác chua xót này thật khiến người ta cảm thấy hoang mang. Anh bắt đầu nghi ngờ về thân phận thực sự của mình. Thời gian trôi qua như chó chạy ngoài đồng, chớp mắt đã tới mùa xuân. Trong tiết trời trăm hoa đua nhau nở rộ này, bỗng xuất hiện một bát cẩu lương. Nàng đồng ý gả cho ta chứ? Trông ta thế này thôi nhưng cũng có một con dê đấy. Ôi trời, không biết đâu. Hoa rơi vào ngay kiệu của hoàng thượng. Đây là ý trời sao? Mà hoàng hậu ở bên này cũng có cảm giác thân thuộc, bất giác hạm vào mũi của hoàng thượng. Chào buổi sáng. Chuyện gì đã xảy ra vậy? Hỏi hay đấy. Suýt nữa thì đã chạm vào. À không, người suýt nữa đè chết tôi rồi. Nguy hiểm quá. Hoàng hậu biết mình khó có thể quay về thế giới hiện đại, chi bằng cứ lăn xả ở đây cho thỏa thích. Sau đó,
Hoàng hậu chạy đến dương vàng của phụ thân, mở dương ra. Ôi, chói chang quá, hóa ra là mình để bọc điều. Cùng lúc đó, trưởng ngự chủ ánh mắt hừng hừng sát khí. Ma xui quỷ khiến thế nào lại chạy vào rừng cây để trút giận. Nương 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 nương, chết tiệt, nương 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 nương. Không ngờ lại gặp thượng cung Choi ở đây. Hai người nhìn chằm chằm vào nhau như hiểu ý nghĩ của đối phương. Nương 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 nương, thật sự rất quá đáng. Đó chẳng qua chỉ là một con nhãi danh. Chết tiệt, xem thường trưởng ngự chủ này sao? Trưởng ngự chủ càng chửi càng hăng, nhưng không ngờ lại chọc giận thượng cung Choi. Thượng cung Choi đến từ lúc nào vậy? Ta không ghét người đến mức đó. Khi bà ấy lấy ống nhòm vạn hoa ra, không ngờ rằng trong đó lại xuất hiện hình bóng của trưởng ngự chủ. Trong đó sao lại thấy mặt của ông ta? Má ơi, không thể nào, không thể thế được, không thể được. Ở bên kia, hoàng hậu nhìn thấy bàn thức ăn, còn nghĩ chuyến này mình xong đời rồi, trong lòng vô cùng bất an. Khi thái hoàng thái hậu quay người lại, trên miệng dính một hạt cơm, cung nữ muốn dùng tay lấy nó đi, liếm luôn hạt cơm trên miệng không nỡ lãng phí. Hoàng hậu thấy thái hoàng thái hậu vui như được mùa, thế là đục nước béo cò, tiện tay làm một chiếc mặt nạ thời hiện đại. Thứ này không ăn được đậu à? Người hãy dùng nó để đắp lên mặt đi. Kể từ đó địa vị của hoàng hậu lên như diều gặp gió, hàng ngày hưởng thụ cuộc sống sung sướng thảnh thơi. Vị hoàng hậu có thân phận là người đàn ông này, trong lòng không khỏi thích thú. Đêm nào anh ấy cũng mơ những giấc mơ kiểu này. Hoàng hậu, nhưng cứ vào mỗi lần quan trọng nhất thì bóng dáng của hoàng thượng lại xuất hiện lù lù phía sau. Ta rất hài lòng. Hoàng hậu bật tỉnh, anh mơ mơ màng màng, ong bướm đến tay rồi mà vẫn để bay mất. Ngự y nói với anh, đây chỉ là di chứng sau khi tỉnh dậy khỏi trạng thái thực vật, buộc phải châm cứu để chữa trị. Sau đó, ông ấy rút ra 3 cây kim dài như chiếc sừng mọc trên đầu bạn. Hoàng hậu nhìn thấy kim liền bật người dậy, đột nhiên thấy khỏe lên liền. Vẻ mệt mỏi ủ rũ vừa nãy cũng biến đi đâu mất. Người có thể chữa bệnh mà không cần châm cứu chính là thần y. Lúc này đột nhiên hoàng hậu nhớ đến một chuyện, suýt nữa anh đã quên bén chuyện phải tuyển phi cho hoàng thượng. Thế là anh vội vàng tổ chức một cuộc thi tuyển phi. Là một người đàn ông sao có thể bỏ lỡ chuyện béo bở như vậy chứ? Hoàng hậu nắm tay các cô gái một lượt, rất vui được gặp cô. Hi hi hi, rất vui được gặp cô. Thân là một người đàn ông, anh ta tự tin người người. Ngay sau đó anh đã chọn những phi tần cho quốc gia theo gu của mình. Nhà họ Yoon ở Papillon, nhà họ Hong ở Nam Yang, nhà họ Min ở Yêu Ưng. Quả là một team đỉnh của chóp. Hoàng thượng xem xong liền thấy vô cùng hài lòng. Đến đêm, hoàng hậu nằm trằn trọc mãi không ngủ được. Trong đầu anh đều là hình bóng của các nàng phi tần. Sau đó anh bật dậy, hay là mình viết thư cho họ nhỉ? Vừa nghĩ đến đây, hoàng hậu ngay lập tức xông vào bàn, triển luôn 3 bức thư tay gửi đến các phi tần. Nhưng không biết trời xui đất khiến thế nào, mà những bức thư mùi mẫn đó lại đến tay hoàng thượng. Đã ngủ chưa? Đã ngủ chưa? Đã ngủ chưa? Hoàng thượng ngẫm nghĩ, có một câu thôi mà nàng ta nói tận 3 lần, chắc hẳn là đang ám chỉ điều gì đó. Hai người cứ thế anh đẩy tôi đưa, miệt mài viết cho nhau những bức thư tình xến xúa. Hoàng thượng cho rằng kèo này ăn chắc rồi, thế nhưng ngay hôm sau, hoàng hậu lại hiện nguyên hình cũ, thẳng thừng cho hoàng thượng ăn bơ. Hoàng thượng cười tủm tỉm, rốt cuộc là có chuyện gì vậy nhỉ? Qua đợt vi hành vừa rồi, hoàng thượng đã hiểu phần nào nỗi khốn khổ của bách tính, vậy nên anh muốn tổ chức một buổi party, tiệc khao một bữa ăn thịnh soạn cho những người dân nghèo. Trưởng ngự trù mít ướt nghe xong liền khóc lóc cảm động, vội ca ngợi ân điển của hoàng thượng. Cùng lúc này, thái hoàng thái hậu cũng đang tổ chức một cuộc thi săn bắn. Đây là cuộc thi săn bắn vô cùng tàn nhẫn, người tham gia đều là những vương phi của hậu cung. Tất cả người hầu đóng vai thú vật, trước người bọn họ sẽ treo một tấm biển để phân biệt, bên trên viết tên của loài vật. Loài động vật nào càng giữ thì điểm sẽ càng cao, người được nhiều điểm nhất sẽ giành chiến thắng. Tiếng còi vang lên, cuộc thi chính thức bắt đầu. Thế nhưng hoàng hậu lại không hề hứng thú với trò chơi tàn nhẫn này. Chính vào lúc đang ngồi nghỉ, hoàng hậu bắt gặp một tên người hầu, anh ta năn nỉ hỉ ôi, bảo rằng nãy giờ mình chạy mệt sấp mặt, chi bằng. Sau khi xong chuyện, anh ta hớn hở chạy về sân. Mệt quá nên chạy về uống nước hả? Hóa ra hổ là con thú chiếm nhiều điểm nhất. Cứ như vậy, hoàng hậu đã giành chiến thắng một cách dễ dàng, nhận được phần thưởng vô cùng xịn sò. Mà ở bên kia, chớp mắt đã sắp đến ngày tổ chức bữa tiệc. Không ngờ rằng do đám hạ nhân bảo quản đồ không kỹ, cho nên toàn bộ thực phẩm trong kho đều hỏng hết cả. Trưởng ngự trù vô cùng sốt ruột, may mà phát hiện sớm nên vẫn kịp thời quay xe được. Nhưng giáo đâm thẳng dễ tránh, tên bắn lén khó đề phòng. Có người chơi xấu sau lưng, lén đổ hạt ba đậu vào chung nước. Chính vào lúc này, hoàng hậu vô cùng lo lắng cho buổi yến tiệc. Thế là vừa chạy vào ngự thiện phòng cô đã kêu lên, nhưng cảnh tượng trước mắt đã khiến cô vô cùng sững sờ. Này, trưởng ngự trù đâu rồi? Vừa nãy ông ấy vẫn còn ở đây mà. Thôi chết, hoàng hậu giật bắn người. Thôi chuyến này coi như xong on rồi. Vì không muốn để hoàng thượng mất mặt trước mọi người, hoàng hậu So Yeon chỉ đành cải trang thành ngự trù. Kẻ nào kia? Là tên chết tiệt đã hạ độc sao? Hoàng thượng đặc biệt mời tôi đến để chuẩn bị yến tiệc hôm nay. Tôi là Lee Sae-mang. Tôi đến đây để cứu rỗi tâm hồn đau khổ của ông đấy, nhưng chỉ với chút nguyên liệu ít ỏi này, đến cả hoàng hậu với trình độ MasterChef cũng phải đau đầu. So Yeon suy nghĩ, bữa tiệc nào ở nhà xanh cũng sẽ có một chủ đề cụ thể, vì nó không phải là bữa ăn đơn thuần mà là cuộc gặp chính trị, nên làm món gì đây? Chính vào lúc đang đắn đo suy nghĩ, thì ngự y ngồi kế bên đã cho So Yeon đáp án. Người ngự y này lấy cây kim bạc ra, thấy vậy trong đầu hoàng hậu chợt lóe lên một ý nghĩ,
Sao yêu Hong nhớ đến món ăn vặt thời hiện đại? Chính vào lúc hoàng hậu cho cây kim vào chảo dầu sôi, điều này đã dọa cho Ngự Y đứng bên cạnh sợ ối rồi ôi. Kim châm quý giá của ta mà sao lại bỏ vào chảo dầu? Tôi sẽ rửa qua với Sunlight rồi tiệt trùng trả cho ông. Cứ như vậy, một món ăn vặt siêu ngon đã hoàn thành. Mặc dù đã giải quyết được vấn đề nguy cấp trước mắt, nhưng khổ nỗi là hiện tại không đủ nhân lực. Thế là, nào, cầm lấy, ông gọt vỏ đi. Ta sao? Chứ còn ai nữa? Nghe nói ngài cần kẹo mạch nha. Ta đến theo dõi việc chuẩn bị yến tiệc, gọt vỏ đẹp chút đi, cắt mỏng nhất có thể ấy. Mà ở bên kia, các quan chức đại thần trong cung đã ngồi đầy đủ vào bàn tiệc. Thấy món ăn trước mặt, mọi người ai nấy đều há mồm kinh ngạc, bày ra bộ mặt chê bai. Đây là món ăn giản dị của bách tính sao? Chỉ có mình ta dạo này không biết bách tính ăn uống thế nào sao? Kế tiếp, hoàng hậu chuẩn bị món ăn thứ hai, cà chua hầm. Công đoạn quan trọng nhất của món ăn này đó chính là nhào bột, trộn các loại bột lại với nhau. Trưởng ngự chủ dùng hết công sức nhào qua nhào lại. Ông làm gì đấy? Phải nhào mạnh như ta chứ? Đây là hành động rất có hại cho cơ vai và cổ tay. Ông lo mà nhào mạnh tay lên chứ? Rất nhanh, món cà chua hầm đã được dâng lên bàn tiệc. Lần này mọi người đều hết cánh cá chọn canh, nhanh chóng thưởng thức món ăn. Món thứ ba cũng chính là món tráng miệng sau cùng của bữa tiệc. Mặc dù hình dáng bên ngoài trông có hơi màu mè hoa lá hẹ, tuy nhiên đây chỉ là món thạch dẻo bình thường. Người ta vừa nhìn đã nhận ra, cảm thấy không có gì thú vị. May mà ngay sau đó Thái Hoàng Thái Hậu đã ăn trúng que thạch trúng thưởng. Chúc may mắn lần sau. Dẫu nhờ vào sự nỗ lực không ngừng nghỉ của tất cả mọi người, cuối cùng buổi yến tiệc đã diễn ra hết sức suôn sẻ. Trưởng ngự trù vừa định uống ngụm nước thì bỗng thượng cung chơi chạy đến. Ôi trời, chắc bà đang mệt lắm. Nào, uống chút nước đi cho giải độc giải ngứa. Giây tiếp theo, nương nương. Ôi, sao thế? Bà bị gì vậy? Rồi trong bụng ta đang có sóng đánh dữ dội, nhạc đập sập sịch như đang trong quán bar. Có chuyện gì vậy nhỉ? Thượng cung choi. Cùng lúc đó, hoàng thượng đã cầu xin ông trời hãy cứu lấy bách tính trong thiên hạ, mong cho dân chúng có thể thoát khỏi cảnh đói khổ lầm than. Chính vào lúc hoàng thượng xúc động rơi nước mắt, phần cho trong bát hương bỗng đỏ rực lên. Sau đó, bờ bông huyền bùm. Đây là hoàng đế đáng thương nhất mà tôi từng gặp. Anh ấy cắm 3 nhén hương, không nén được xúc động mà bật khóc. Chính vào lúc đang cầu xin ông trời hãy ban phát cho mình thêm sức mạnh. Cứ như vậy, anh đã trở thành vị vua đầu tiên tham gia cuộc thi nhảy xa với thuốc nổ. Vì để bảo vệ tính mạng, mọi người ai nấy đều chuồn trước. Thái Hoàng Thái Hậu độc ác cũng ung dung chạy đi, chỉ còn lại một mình hoàng thượng cô độc đầy đáng thương, cứ thế ngất lịm đi trong đau đớn. May mà Ngự Y có skill cao, sau khi triển kỹ thuật băng bó, hoàng thượng đã thoát khỏi cơn nguy kịch. Thái Hoàng Thái Hậu sau khi về đến cung thì nổi một trận lôi đình, chất vấn tướng quân tại sao lại có thể liều lĩnh như vậy. Tướng quân liên tục bác bỏ, nói rằng chuyện này không dính dáng gì đến mình. Phía Vương Đại Phi cũng đang bắt đầu điều tra, nhưng kết quả cuối cùng càng khiến người ta bật ngửa hơn, đó là không hề tra ra bất kỳ manh mối nào. Ở cảnh khác, từ sau vụ hoàng thượng bị Anti-Fan hãm hại, cả ngày hoàng hậu đều ủ rũ bơ phơ, trong lòng đầy nặng nề như đang có tảng đá đè lên. Mà lúc này, trên triều cũng đang nháo nhào xôn xao, các vị đại thần ai nấy đều đang hướng ánh mắt hoài nghi vào tướng quân Kim, nói ông ta đã xấu còn ác. Chính vào lúc hai bên đang đấu võ mồm, đột nhiên, hóa ra drama lần này là kế của hoàng thượng. Trước lễ cúng tế, hoàng thượng đã chuẩn bị sẵn thuốc nổ. Vì để nắm được thóp của Thái Hoàng Thái Hậu, anh đã bí mật phái người đi mua đá tiêu, lấy đây làm bằng chứng lật tẩy việc gia tộc nhà họ Kim trộm vũ khí quốc phòng. Hoàng thượng không thèm nhiều lời, không chỉ ra lệnh bãi bỏ chức danh của hai vị đại thần, mà còn yêu cầu Thái Hoàng Thái Hậu ngừng nhiếp chính. Kể từ nay trở đi, anh sẽ tự mình quyết định chuyện quốc sự. Cùng lúc đó, hoàng hậu ở bên này đang nghĩ đến đường lui của mình. Nếu người không tỉnh dậy thì tôi sẽ thành kẻ vô dụng, nếu tôi vô dụng thì sẽ bị phế chất, nếu bị phế chất thì tôi sẽ phải quên việc báo thù. Nương nương, điện hạ, ngày ấy, điện hạ đã, điện hạ tỉnh lại rồi ạ. Thật sao? Vâng, còn lên thiết triều nữa ạ. Biết hoàng thượng vẫn còn sống, hoàng hậu vô cùng xúc động, chạy đến ngự thiện phòng làm vài ly. Xin nương nương đừng uống nữa ạ. Ngươi đừng vậy mà, nương nương. Vậy thì nô tỳ sẽ uống hết. Thượng cung choi. Ngay sau, hoàng thượng, ngươi không được gọi như vậy đâu ạ. Mở cửa, mở ra đi. Lúc này, hoàng thượng tìm thấy menu của bữa tiệc, cảm thấy vô cùng bất ngờ. Hóa ra người đứng đằng sau giúp mình lại chính là hoàng hậu. Thế là nửa đêm canh ba chạy đến phòng của hoàng hậu, mà hoàng hậu vẫn đang say mềm, đầu óc mơ mơ màng màng, nhìn nhầm hoàng thượng thành cô cung nữ Hongreon. Cứ như vậy, hai người đã có một đêm nồng say cháy bỏng. Sau khi trải qua một đêm hú hí mặn nồng thì cuối cùng hoàng thượng đã tỉnh lại. Hongreon, đêm qua cô ngủ ở đâu? Nô tỳ ngủ trong phòng của mình ạ. Mình thật sự đã cùng tên kia. Thôi xong chuyến này bị người ta húp lấy đời trai mất rồi. Kể từ chuyện động trời hôm đó, hoàng hậu luôn trong trạng thái bồn chồn bất an, cứ hễ nghĩ đến cảnh tập thể dục đêm đó. Má ơi, thà ngủ với Trang Nemo còn sướng hơn. Nương nương, sao nương nương lại như vậy ạ? Nhìn mà còn không hiểu sao. Nương nương phấn khích quá nên mới vậy đó. Tại sao giờ nghĩ lại thấy cũng dễ thương? Tại sao mình phải thấy đáng ghét chứ? Lúc này đột nhiên hoàng thượng chạy đến, hàm xông vào ngự thiện phòng. Hoàng hậu đâu rồi? Dạ ở bên kia. Xin hoàng thượng thứ lỗi, vừa nãy người vẫn còn ở kia ạ. Tại sao cứ luôn tránh mặt ta thế?
trong khi đêm qua thì cứ như cọc vồ. Hoàng hậu nghĩ nếu cứ tiếp tục như vậy cũng không phải là cách hay. Chỉ có điều, mình tưởng rằng mình đã trải qua đủ mọi thứ trên đời, nhưng hóa ra có cả một thế giới mình chưa từng biết đến. Cảm giác đêm qua là gì nhỉ? Nếu thế giới mình biết là một chiếc bánh mì thật mềm, thì thứ này giống như là do nó mới mẻ thôi. Vì mới mẻ nên mình mới thích. Tỉnh táo đi, Yang So Yeong. Ôi, đến tên cũng nhầm lẫn. Cũng lúc này, Thái Hoàng Thái hậu Kim vì muốn báo thù nên đã mua chuộc cô cung nữ, bày mưu tính kế để ám sát hoàng hậu, mà hoàng hậu không hề có bất kỳ cảnh giác gì, nhanh nhảu chạy đến đây. Thái Hoàng Thái hậu nhân cơ hội này lén bỏ thuốc độc vào bát nước của hoàng hậu, ngay lúc So Yeong đang chuẩn bị uống. Lúc này, có một cô bé bất ngờ xuất hiện. Hoàng hậu lấy làm ngạc nhiên. Bình thường mình nấu cho Thái Hoàng Thái hậu nhiều món ngon như vậy, tại sao bà ta lại căm hận mình đến vậy chứ? Nghĩ đến đâu tức chết tới đó. Thế là, sau một hồi phân tích kỹ càng, hoàng hậu quyết định sẽ lấy ác trị ác, đi mở cánh cửa địa ngục. Tôi sẽ khiến các người phải hối hận vì đã dám động vào tôi. Con bé từng hiền lành như nai, vào cung chưa được bao lâu đã muốn dẫm chết bác thợ săn rồi. Dù cha mẹ không thể nhận xét khách quan về con cái, nhưng mà nai vàng là sao? Nếu phải so sánh nương nương với động vật thì là ngựa hoang mới đúng. Con gái ta là ngựa hoang sao? Sau đó hoàng hậu bắt đầu tô tô chết chết, kẻ mày sắc như lưỡi dao, đeo trang sức quý giá lên người, chuẩn bị cho kế hoạch trả thù. Anh đầu bếp mang bộ đồ cổ trang này đã đích thân làm một chén nước mát cho Thái Hoàng Thái hậu. Thấy vậy mặt bà ta tối sầm lại như tác phẩm tắt đèn của Ngô Tất Tố. Thế là, quả nhiên nhai đá vẫn là ngon nhất. Món tiếp theo là cơm chiên đầu lâu. Hình vẽ xui xẻo gì thế này? Ôi trời, hình vẽ thật đẹp quá. Thượng cung Chun, bị hạ độc chắc ngươi vẫn sống. Trận cơm bạt thứ hai, hoàng hậu lại đến chỗ Vương Đại Phi. Cuộc trả đũa đầy mỹ mãn. So Yeong cầm bó hương lên, dọa cho Vương Đại Phi sợ hết hồn, để bày tỏ sự tôn kính của con dâu dành cho mẹ chồng. Tuy nhiên, Vương Đại Phi tính tặng cho đứa con dâu ngỗ nghịch này một bạt tai. Nếu dám động vào một sợi tóc của tôi, thì bà đừng mong nhìn thấy mặt con trai nữa. Thấy hoàng hậu bỗng dưng chiến như vậy, hoàng thượng không khỏi bất ngờ. Hóa ra ta không cần lo lắng cho hoàng hậu, người cần lo lắng phải là những người khác mới đúng. Sau khi knock out toàn bộ đối thủ, cuối cùng hoàng hậu cũng cảm thấy sảng khoái hơn nhiều. Ba người cùng nhau trò chuyện và lập sòng đánh si tố. Hong Reon bất giác nhớ đến cô bé đã cứu hoàng hậu. Nghĩ kỹ lại thì tôi vẫn chưa kịp nói lời tạm biệt. 7 điểm, 8 điểm, của nô tỳ là 9 điểm ạ. Xin nương nương thứ tội. Chết tiệt. Jam Yang, cực hết. Chớp mắt đã đến nửa đêm. Hoàng hậu trằn trọc mãi nên vẫn không ngủ được. Thế là, So Yeong chạy đến phòng hoàng thượng. Tim ơi, bình tĩnh đi. Tổn thương lòng tự trọng quá. Vì để hoàng thượng thấu hiểu tâm ý của mình, So Yeong ngay lập tức chạy đến ngự thiện phòng, nấu ngay một bát mì gói. Chính vào lúc hoàng thượng đang chăm chú đọc sách, thì một mùi thơm thoang thoảng từ đâu bay đến. Người có muốn ăn mì gói trước khi đi không? Mì gói là gì? Và nàng muốn ta đi đâu cơ? Đừng thấy áp lực gì cả. Cái này chỉ là nghiên cứu thôi, hoặc gọi là một thí nghiệm cũng được. Không được, mình đang làm cái gì thế này? Nhưng nếu ăn thử một miếng, không, chỉ cần ăn thử một miếng sẽ khiến dạ dày mình dạo dực mà đấp hết mất. Nếu là người thì người sẽ làm gì? Người sẽ ăn mì gói hay không ăn? Nàng phải giải thích mì gói là gì đã chứ. Trước tiên, ta sẽ ăn thử. Nhỉ, phải thử thì mới biết được. Thật ra là do tôi say, hay tôi đã phát điên, hay đó đúng là cảm giác thật của tôi. Hoàng hậu vừa nghĩ đến đây, liền không muốn nghĩ nữa. Cô mang tô mì ra, và thế là hai người lại chuẩn bị nghiên cứu cùng nha. Đây là trưởng ngự trù ố dề nhất trốn hậu cung, chân đi giày tóc vuốt keo các thứ, make up sửa soạn lung linh để đi vào rừng, chuẩn bị làm một việc hết sức trọng đại cùng thượng cung Choi. Nương, người đừng làm nô tỳ nổi giận nữa mà. Nếu người cứ như vậy thì sẽ lớn chuyện đấy ạ. Ôi trời, thật khó để tìm được người chửi còn hay hơn ta. Để ta cho bà lời khuyên này, nếu lấy hơi từ đây. Ôi trời, ta cần khởi động một chút. Vâng, danh con khốn nạn làm ta phát điên, coi chừng ta đấy. Trời ơi, ông đỉnh quá dậy. Hoàng hậu ở bên kia, từ sau lần cảm nhận được vị ngọt trên đầu lưỡi đó, cô bắt đầu thấy cảm nắng cảm gió hoàng thượng. Mỗi lần nhìn thấy hoàng thượng là tim lại đập lên nhịp cha cha cha, trong lòng vô cùng dạo dực. Thế là cô ấy về lại quê nhà, xin cha hãy giúp hoàng thượng. Vì chuyện trúng độc lần trước nên cha rất hối hận khi gả con gái mình vào đó. Không những thế cũng mất đi niềm tin vào hoàng thượng. Thế là ông ấy chỉ đành đưa ra một quyết định vô cùng đau khổ, mở chương trình siêu đại hạ giá. Dân làng thi nhau đến chốt đơn ầm ầm. Sao tự nhiên lại hào phóng thế nhỉ? Có khi nào sau này sẽ bắt chúng ta trả gấp đôi không? Chúc đại nhân và hoàng hậu nương nương vạn thọ vô cương. Được cả một thùng gạo sao? Ông ta điên thật rồi. Xin ngài bỏ tay ra đi ạ. Lòng tham vật chất trở thành thói quen của ta rồi. Tận mắt nhìn món bảo bối của mình bị người ta bê đi mất, ông ấy đau lòng chết đi được. Cùng lúc này, sau khi hoàng hậu nhờ vả cha xong, cô chuẩn bị triển luôn kế hoạch tiếp theo. Đại tướng quân Kim Jong-un, mặc dù cách đây không lâu vừa bị hoàng thượng cách chức, nhưng danh tiếng của ông ta trong triều vẫn khiến người ta phải dè chừng. Vậy nên, hoàng hậu đặc biệt chuẩn bị một thanh kiếm, coi như là quà để mừng ông ta nghỉ hưu. Đó chính là cuộc đời từ trước đến giờ của ông. Ông từng nói rằng, tôi là nữ nhân, nên dù làm hoàng hậu thì cũng chẳng thể làm gì. Ông cứ chống mắt lên mà xem tôi sẽ làm được những gì. Từ giờ tôi sẽ sống thật với tính cách của mình, vì tôi không còn gì để mất nữa. Tướng quân nghe xong bỗng cười mỉa mai một cái. Người phụ nữ này không hề đơn giản. Cô ấy tổ chức một bữa tiệc cho các vị đại thần. Bọn họ hoang mang tột độ,
lộ ra vẻ chê bai khinh thường. Chỉ thấy cô ấy giơ một ngón tay ra, đấu một trận võ mồm với các vị đại thần, sau đó lại hùng hổ đe dọa rằng sau này mỗi khi các người phản đối ý kiến của hoàng thượng, hãy nhớ rằng ta sẽ đứng phía sau, từ từ xử lý từng người một. Nếu không muốn thấy cảnh trên triều không có ai mang họ Kim thì nhớ phải cẩn thận đấy. Uổng nương nương cũng mang họ Kim đấy ạ. Vì thế nên ta đang muốn đổi họ đây. Từ giờ ta là Yang Soyeon chứ không phải là Kim Soyeon của Alo. Không phải chứ? Hoàng hậu quay về cung, nhìn thấy dáng vẻ nghiêm túc của hoàng thượng, cô không thể không đưa tay ra giúp đỡ vị vua bất hạnh giữa trời đông cô đơn này. Hoàng hậu đã kể cho anh nghe về thế giới hàng trăm năm sau. Mặc dù hoàng thượng nghe xong cảm thấy hơi ảo ma Canada, nhưng anh cũng rất vui. Có được sự hậu thuẫn của hoàng hậu, phong thái hiên ngang của một hoàng thượng ngày càng lộ rõ. Trước tiên anh lập ra uy quyền, thiết lập sự uy nghiêm của một quốc vương, sau đó lại phái người bắt đầu bí mật bắt giữ các tham quan địa phương. Thì ra là tôm, món này quý lắm đấy. Ngươi là ai? Phải rồi, quan tuần tra mật. À, đầu này mới đúng. Nghe nói dạo này có nhiều giặc kẻ làm quan, đi khắp nơi lừa người. Bây giờ thẻ bài không còn uy nghiêm như xưa nữa rồi. Ta chính là quan tuần tra mật đấy. Sau khi thấy hai người họ máu chiến như vậy, các quan đại thần đứng ngồi không yên. Mọi người liền gấp gáp mở một cuộc họp, cách để đối phó với hoàng thượng. Sau đó, anh trai họ của hoàng hậu đã nghĩ ra một kế. Nếu hoàng thượng đã muốn điều tra nghiêm, vậy chi bằng trước khi chuyện đó xảy ra, chúng ta hãy cất lương thực và ngân phiếu còn thiếu về chỗ cũ. Như vậy không phải đã qua mắt được rồi sao? Cứ như vậy, trong thời gian một ngày, hoàng thượng không cần phải làm gì, quốc khố đã tự động đầy ú ụ như xưa. Thế nhưng hoàng hậu vẫn chưa hài lòng. Để giúp vị vua bất hạnh này xoay chuyển tình thế, cô bắt đầu làm quân sư cho hoàng thượng. Tiết đầu tiên là chế độ quân chủ lập hiến. Chế độ quân chủ lập hiến, vua tại vị nhưng không cai trị. Tiết thứ hai là kỹ năng rèn luyện thể chất. Đưa chân lên đi. 1 2 3 8. Ôi trời, 8 là số cuối cùng đó. Làm lại từ đầu. Ngươi cần phải giết ta thì mới hài lòng sao? Tiết thứ ba là kiến thức về các item thiết yếu. Từ lựu đạn đó nghe có vẻ rất tin cậy đấy. Bỏ thuốc súng vào túi thế này rồi ném đi. Đùng, nó sẽ nổ tung. Lúc này, hoàng hậu cảm thấy chán ăn. Cô chạy đến ngự thiện phòng, thấy trưởng ngự chủ đang nhào bột, còn nghĩ rằng ông ấy đang làm món mì. Không ngờ, ông ấy đang làm rượu hoa lê. Đậy nắp lại và chờ 3 ngày sau, rồi uống sao? Dĩ nhiên là không. Lúc đó phải khuấy đều lần nữa. Chờ đợi 7.749 ngày là có thể uống được rồi. Ngày này cuối cùng cũng đã đến. Hoàng hậu sốt ruột liền uống một ngụm, vừa nhấp thử đã suýt nữa phun ra ngoài. Cô thấy cơ thể mình không ổn, tính đậy lại để tối rồi uống tiếp. Ôi, gặp lại sau nhé rượu hoa lê. Khi đang chuẩn bị hôn hoàng thượng, cô ấy lại buồn nôn. Tôi không cố ý đâu, từ lúc nãy bụng tôi đã hơi. Thấy hoàng hậu không được khỏe, hoàng thượng vội cho gọi thái y tới. Chỉ thấy thái y xem tới xem lui có hơi do dự, như thể hoàng hậu mắc phải bệnh nặng. Sau một hồi kiểm tra, cuối cùng ông ấy quỳ xuống trước mặt hoàng hậu. Xin chúc mừng hoàng hậu, cuối cùng ta cũng được làm cha rồi. Hoàng hậu vừa nghe xong, gương mặt vô cùng đờ đẫn. Của ai cứu tôi được không? Đời trai này coi như bỏ. Vào thời xa xưa hàng trăm năm về trước, người phụ nữ khi mang thai đều sẽ như thế này. Mấy chị em nhìn vào mà học tập nhá. Người không được nằm nghiêng, cũng không được nằm đè lên tay, người cũng không được nằm ngẩng cổ lên, vai phải giữ cho thẳng. Cười, giật mình, sợ hãi, la hét, khóc, nói nhiều đều không được ạ. Ngay cả sợi mì đang ăn cũng bị xén mất. Người không được ăn những thức hương vị lạ. Hoàng hậu lập tức nổi đoá. Mang thai thôi mà, khi không tự nhiên còn khổ hơn ngồi tù nữa. Hoàng hậu vô cùng bức bối, vậy nên cô đã lén lút chạy đến ngự thiện phòng, tìm vò rượu hoa lê. Tuy nhiên sau khi mở ra thì thấy cái nịt cũng không còn. Hóa ra thượng cung Choi cao tay sợ nương nương sẽ lén uống hết, nên đã thủ tiêu bằng cách đúc sạch. Nhìn dáng vẻ mắt lờ đờ miệng cười dại dại của thượng cung Choi, hoàng hậu tức điên người, nôn ra ngay, trả rượu hoa lê cho tôi. Nương nương bình tĩnh đi ạ, chuyện đâu còn có đó, rượu hoa lê của tôi, họ uống hết rượu hoa lê của tôi rồi. Lúc này, hoàng thượng thấy sắc mặt của hoàng hậu không được vui, nên đã rủ hoàng hậu cưỡi ngựa để giải khuây. Thế là hai người mặc kệ lời càm ràm phía sau của thượng cung Choi, leo lên con hắc mã, phi nhanh như chớp đến một khu rừng. Chính vào lúc hai người đang vui vẻ chuyện trò, hoàng thượng nói với hoàng hậu nhất định phải quan tâm đến cơ thể của mình, vì đứa con trai tương lai sẽ kế thừa đất nước này. Hoàng hậu nghe xong trong đầu bỗng lóe lên một ý nghĩ, thiên hạ của Sunwon. Nghĩ đến đây thôi, cô lập tức đi về, quyết định hồi cung để an tâm dưỡng thai. Nhưng Vương Đại Phi ở bên này luôn cảm thấy cay cú vì chuyện hoàng hậu mang thai. Thế là bà ta đã tìm một cung nữ, dùng mưu hèn kế bẩn để tung tin đồn. Gì cơ? Hoàng hậu và hoàng thượng chỉ giả vờ động phòng sao? Nghe nói hoàng hậu và hoàng thượng chỉ giả vờ động phòng thôi ạ? Không phải con điện hạ, vậy thì là con của ai nhỉ? Gì cơ? Thế cái thai của ai? Thấy tin đồn ngày càng đi quá giới hạn, hoàng hậu cũng không phải dạng vừa. Vì để bày tỏ tình cảm của mình, cô đã phát tô cẩu lương to oạch trước mặt đám người hầu, áp dụng skill phản công. Đang muốn làm gì vậy? Đám người hầu cạnh đó được một phen nóng mắt, nhưng người xưa có câu tiếng lành đồn gần, tiếng giữ đồn xa. Rất nhanh đã truyền đến tai của các quan đại thần. Mọi người thêm mắm thêm muối để tăng thêm tính kích thích, thêm cả Vương Đại Phi ngồi trước mặt Thái Hoàng Thái Hậu thêm dầu vào lửa. Thái Hoàng Thái Hậu nghe vậy liền tin sái cổ. Thế là bà ta tìm tới anh trai nuôi của hoàng hậu là Kim Byong In.
muốn anh phải đích thân giết chết hoàng hậu để cứu lấy danh dự của gia tộc. Ba ông y nghe thấy vậy cũng không biết phải làm sao, thế là anh tìm đến hoàng thượng, nói ra chuyện Thái Hoàng Thái hậu muốn giết So Yeon cho hoàng thượng nghe. Nếu muốn cứu hoàng hậu, phải đích thân đàn áp bè lũ Đồng Hắc, có như vậy mới cứu được hoàng hậu. Hoàng thượng không nghĩ ngợi gì thêm, vội chạy đến xin Thái Hoàng Thái hậu việc mình sẽ lên đường chinh chiến, sau đó về cung thay đồ và khẳng khái bước ra ngoài. Khi leo lên ngựa, hoàng thượng đã biết thừa đây là âm mưu của Thái Hoàng Thái hậu, nhưng anh vẫn ngang nhiên lên đường, lựa chọn con đường đi để không trở về của Subin Hoàng Thái hậu. Đúng như hoàng thượng dự đoán, vừa đi chưa được bao lâu, đám tùy tùng bên cạnh bắt đầu rút kiếm ra chĩa thẳng vào người hoàng thượng. Đây có lẽ là vị vua xui xẻo nhất mà tôi từng gặp. Mới vài ngày trước, vừa ăn quả pháo vua, chớp mắt cái đã bị đám thị vệ đuổi theo truy sát. Hoàng thượng chạy thục mạng vào đường cùng, không ngần ngại nhảy thẳng xuống vách núi, biến mất giữa cảnh sông nước mênh mông trữ tình. Còn hoàng hậu đang mặc bộ đồ cổ phục này, vì cá nhớ nhung hoàng thượng nên đã ăn kiêng khoảng vài mâm cơm để xua tan đi nỗi lo âu trong lòng. Đến đêm, cô ấy lại bắt đầu suy nghĩ đến những điều tiêu cực. Chính vào lúc này, lần đầu tiên hoàng hậu cảm nhận được đứa con mình đang đạp trong bụng. Chưa đến thời kỳ đó mà, có sớm quá không? Lẽ nào con là thiên tài? Ôi trời, con mình là thiên tài. Vì để giải tỏa đi nỗi muộn phiền trong lòng, hoàng hậu quyết định chơi trò đoán trước cùng các phi tần. Hoàng thượng, hoàng thượng, hoàng thượng. Lúc này trong đầu hoàng hậu chỉ toàn là hình bóng của hoàng thượng. Nhưng tiếp theo, điện hạ, điện hạ băng hà rồi ạ. Hoàng hậu nghe xong vô cùng bàng hoàng như có sét đánh bên tai. Rất nhanh sau đó, tin tức hoàng thượng băng hà đã được truyền đi khắp hoàng cung, nhưng hoàng hậu không hề tin đây là sự thật. Cô cải trang tiến vào linh đường, sờ vào thi thể hoàng thượng, cô thấy một số bộ phận khác với người cùng đầu gối tay ấp của mình. Do Yeon cho rằng hoàng thượng vẫn chưa chết, thế là cô quay về cung, bắt đầu suy ngẫm về toàn bộ nguyên nhân ngọn ngành của câu chuyện. Nếu phải dùng thi thể giả thì tức là mọi việc diễn ra không đúng kế hoạch, vậy nên hắn mới bắt giam những người có thể đưa hoàng thượng về. Hai người khóc bù lu bù loa, khiến Do Yeon không thể tập trung được. Thế là cô nói với họ, chuyện hoàng thượng vẫn còn sống. Nô tỳ hiểu rồi ạ. Điện hạ tuy đã băng hà, nhưng vẫn luôn sống trong trái tim nương nương. Điện hạ ơi, tôi đã sờ nắn toàn bộ cơ thể từ đầu xuống chân. Không phải ngài ấy, toàn bộ cơ thể. Tôi không giải thích chi tiết đâu. Hai người họ nghe xong vô cùng sốc. Hóa ra điện hạ vẫn còn sống. Vì để không bị người khác phát hiện, cô dùng chiêu giả ngu giả khờ, bày ra bộ mặt khóc lóc đau khổ trước mặt mọi người. Điện hạ ơi, sao người đi nhanh quá? Con của chúng ta phải làm sao đây? Điện hạ, nương. Điện hạ ơi. Đến đêm, hoàng hậu lấy ra túi nải đã được chuẩn bị từ trước, xách theo cung tên phòng khi phóng lượn, rồi chạy đi theo như kế hoạch, bí mật xuất cung đi tìm hoàng thượng. Vốn nghĩ rằng kế hoạch hoàn hảo không có gì để chê, nhưng không ngờ hai người làm gì ở đây? Người lộ liễu quá. Nô tỳ tưởng người muốn nô tỳ đi cùng. Nô tỳ đi theo người để sống à? Nếu không thấy nương thì nô tỳ sẽ lo lắng chết mất. Nhìn thấy cảnh này, hoàng hậu vô cùng cảm lạnh, tặc lưỡi đồng ý cho bọn họ theo cùng. Mà ở bên này, Thái Hoàng Thái hậu nhân cơ hội hoàng thượng không có mặt, đã cả gan ngồi vào vị trí của vua, ra lệnh cho các vị đại thần. Không những thế còn sai người viết thư thông báo cho thiên hạ biết rằng hoàng thượng đã băng hà và triều đình sẽ chọn một vị vua mới để thay thế. Cùng lúc này, ba người họ đã đi sâu vào rừng, định ngồi xuống nghỉ ngơi. Môi còn chưa nóng đít thì một đám thị vệ bỗng nhiên xông tới. Thượng cung cho thấy tình hình vô cùng nguy hiểm nên để hoàng hậu đi trước, không màng sống chết chiến đấu với đám thị vệ. Vào thời khắc quan trọng nhất, bà ấy đã dùng thân xác của mình để chứng minh sự trung thành với hoàng hậu. Thượng cung Choi sau khi đưa hoàng hậu đi nấp xong, Hong Reon cũng cải trang thành hoàng hậu để đánh lạc hướng đám thị vệ. Hoàng hậu chạy đến vách đá giống y như hoàng thượng trước đây. Thấy đám thị vệ đuổi đến, anh trai Mưa lôi bảo kiếm ra, đứng trước mặt hoàng hậu, quyết đấu một trận sinh tử với đám thị vệ. Sau trận cơm bạt lan xả vừa rồi, anh trai Mưa đã bị thương nặng. Vào lúc sắp ra đi, anh trai Mưa đưa bản công khai có ghi tên những kẻ tạo phản cho hoàng hậu, hy vọng hoàng hậu có thể dùng thứ này để tự cứu lấy mình. Anh ấy tức giận xông lên, chiến đấu đến hơi thở cuối cùng để bảo vệ hoàng hậu. Chỉ thấy cả hai bên đều vung kiếm lên một máy rất điêu luyện. Sau cùng của trận đấu, anh trai Mưa đã hỏi một câu như này: ai đã cử ngươi tới? Chính vào lúc hoàng hậu đang thất thần vì mất đi ngôi sao hy vọng, một hình bóng quen thuộc bất ngờ xuất hiện. Nhìn thấy hoàng thượng, So Yeon khóc bù lu bù loa như một đứa trẻ. Hóa ra hoàng thượng không hề chết, mà anh luôn nấp trong nhà của bác phóng lợn. Rất nhanh, hoàng hậu đã gặp được thượng cung Choi và Hong Reon. Thấy hai người đều bình an vô sự, hoàng hậu vui chết đi được. Mà ở bên kia, trưởng ngự chủ vì lo lắng cho thượng cung Choi mà ngày nào cũng u buồn đau khổ đều như vắt chanh. Cuối cùng, ông ấy quyết định từ quan để lên núi tìm thượng cung Choi, nhưng chưa đi được bao xa đã bị dân trên núi bắt lại, chuẩn bị đem ra nấu cao. Đột nhiên, này man bốc, nương, ôi trời, sao người ở đây được? Điện hạ, trưởng ngự chu, thượng cung Choi, trưởng ngự chu, ông đến đây làm gì vậy? Thượng cung Choi quá phấn khích, quật tới thấp đứt luôn sợi dây chói. Tiếp đó, mọi người bắt đầu suy tính cách để đột nhập vào cung. Vì Thái Hoàng Thái hậu có bệnh tham ăn, nên bất kể là có xảy ra chuyện gì, trong cung cũng phải dành ra một cửa để vận chuyển lương thực. Sau khi phân tích kế hoạch một cách tỉ mỉ, mọi người đồng quyết tâm phải vào được hoàng cung. Trên đường đi, hoàng hậu nhìn thấy thi thể của anh trai Mưa, vì để báo đáp công ơn cứu mạng, hai người họ đã chọn cách chôn anh trai Mưa trong núi.
Tiếp theo, bọn họ chặn một chiếc xe kéo đang chuyển lương thực lại, hoàng hậu và hoàng thượng nấp bên dưới. Cứ như vậy, trong không gian tối tăm chật hẹp, hai người họ lại nhớ đến cảnh ăn mì gói. Một quả bom lăn trên đất, anh lính dũng cảm này không hề ngần ngại mà nắm ngay lên bom. Hóa ra đây chỉ là quả bom khói chứ không phát nổ được. Sau đó, những quả bom khói thi nhau nả thẳng vào hoàng cung. Chỉ thấy thượng cung chơi nhắm thẳng vào mục tiêu, người đàn bà sư tử Hà Đông thành công ném thẳng vào phía cửa nam, mà trưởng ngự trù ở bên này còn máu chó hơn. Chỉ thấy ông ấy dùng hai con dao đâm trái chém phải, chẳng mấy chốc, cổng phía bắc của bức tường đã bị phá. Dựa vào chiến thuật dương đông kích tây, hai người họ đã về được hoàng cung an toàn. Thấy hoàng thượng vẫn còn sống sờ sờ, tổng quản bị dọa một phen hết hồn. Tổng quản, người cùng đi với ta đi. Cùng đi ạ. Thôi Phấn dùng cái. Điện hạ, người hãy yên nghỉ đi ạ. Do thời gian về cung gấp rút, hai người thay xong bộ đồ, là bước vội bước vàng đến hoàng cung, bắt đầu tính sổ từng người một. Cùng lúc này, fan club của hoàng thượng bắt đầu xông lên, hơi đất bốc lên mùi máu tanh, lan tỏa ra khắp hoàng cung. Mà Thái Hoàng Thái Hậu ở bên này sợ sẽ xảy ra chuyện không may, nên đã gấp gáp tiến hành lễ đăng cơ. Nhưng bà ta không thể ngờ được rằng, khi đại thần chuẩn bị lấy ngọc tỷ ra, thì thấy bên trong chỉ có hỗn hợp khí oxy nitơ và khí trơ. Bữa người ta không thấy ngọc tỷ đâu nữa. Hóa ra trước khi xuất cung, hoàng hậu đã nhờ vào người quen sai anh ta đi trộm ngọc tỷ, nhưng do rén quá nên anh đã đem ngọc tỷ tới nhà lao, muốn hỏi xem mình nên xử lý thứ đồ này thế nào. Người ăn trộm ngọc tỷ rồi định mang giấu đi đâu? Thì là nghĩ cấm phủ, lẽ nào bây giờ ta đang tự mình vào ngục sao? Hai vợ chồng quay về hoàng cung, thấy xung quanh vắng như chùa bà đanh. Hai người nắm chặt tay nhau bước vào cung điện. Chính vào lúc này, hoàng hậu nhìn thấy tên thích khách nấp sau mái nhà. Cô ấy quay người qua mà không hề do dự. Hoàng hậu, tôi không sao, mờ thanh lớn quá nên tôi giật mình thôi. Tôi không đau chút nào đâu. So Yeong. Chính vào lúc hoàng thượng đang đỡ hoàng hậu lên, đột nhiên hoàng thượng ngã lăn ra đất. May mà áo giáp chống đạn của hoàng hậu xịn như cục gạch Nokia nên mới giúp hoàng thượng giữ được một mạng. Sau khi tỉnh dậy, hoàng thượng sát khí hừng hừng, một phát chém bay mũ quan của Kim Jong-un, chuẩn bị giữ lại cái mạng chó của hắn, để hắn ta sống trong cảm giác đau khổ tội lỗi. Cuối cùng, hoàng hậu bị thương nặng, may được ngự y cứu chữa nên mẹ con đều bình an. Còn mụ Thái Hoàng Thái Hậu độc ác kia bị nhập quật nên phải trả giá đắt, bị nhốt trong vĩnh viễn trong phòng. Vương Đại Phi cũng bị buộc tội tung tin đồn thất thiệt, bị hoàng hậu giáng vào lãnh cung. Không những thế, những đại thần chó cậy gần nhà vì là đồng phạm mưu phản và tham ô nên cũng nhận được những hình phạt thích đáng. Không chỉ bị tịch thu toàn bộ tài sản mà còn bị đày đến nơi biên cương, vĩnh viễn không được quay trở về. Trưởng ngự trù gan dạ máu chiến cũng quay về ngự thiện phòng, tiếp tục nghiên cứu món mì gói. Khi thượng cung Choi cũng muốn chạy lại giúp đỡ, hai người tiến lại gần nhau. Chuyện gì tiếp theo chắc mọi người cũng biết, mà anh đầu bếp Bong Hoan khi hoàng hậu bị thương đã quay về lại thế giới hiện đại. Mặc dù có chút lưu luyến hoàng thượng, nhưng nếu mối tình hai người sắt son chung thủy thì đâu cần phải ngày đêm luôn ở bên nhau. Mà khoảng thời gian vi diệu này cũng giúp anh ấy thay đổi rất nhiều. Lần đầu tiên được làm phụ nữ nên trong lòng vẫn thấy khoan khoái lắm. Từ sau khi Bong Hoan rời đi, linh hồn của cô gái kia cũng quay về lại cơ thể của hoàng hậu. Chắc là do người đàn ông kia ở trong thân xác này quá lâu, tuy hồn đã nhập về lại được một lúc lâu nhưng vẫn thấy có hơi lạ lẫm. Chết tiệt, sau khi xử lý xong chuyện trong cung, lúc bấy giờ cô mới nhớ đến hoàng thượng, mà hoàng thượng cũng thần giao cách cảm. Hai người cứ thay phiên vòng qua vòng lại, từ sáng đến tối đêm. Cuối cùng ngay tại bờ hồ hai người cũng gặp được nhau. Cuối cùng cũng gặp được nhau rồi. Chúng ta đã bỏ lỡ nhau quá nhiều lần rồi. Những giây phút ngắn ngủi đó tựa như ngàn thu vậy, nhưng hoàng thượng luôn cảm thấy hình như có cái gì đó sai sai. Anh thấy có hơi bàng hoàng. Rốt cuộc mình thích hoàng hậu hiện tại hay là tên đầu bếp Bong Hoan đó nhỉ? Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.